Người đàn ông mà cả nhà gọi là chồng tương lai của tôi năm nay đã ngoài 50. Tôi không biết mặt anh, chỉ biết đêm mai là đêm động phòng. Nhưng định mệnh thật trớ trêu, đêm ấy, người bước vào phòng không phải lão già kia, mà là người đàn ông tôi đã thầm yêu suốt tuổi thanh xuân, người từng biến mất khỏi cuộc đời tôi không lời từ biệt. Tôi đứng trước gương, nhìn người con gái trong lớp áo cưới lộng lẫy kia, mà không nhận ra đó là chính mình. Ánh đèn pha lê dọi xuống, khiến chiếc váy trắng tinh khôi ánh lên lấp lánh, nhưng lòng tôi chỉ thấy một mảng tối lạnh lẽo. Tôi sắp gả đi, không phải vì yêu, càng không phải vì ước mơ, mà chỉ vì một lý do rất đơn giản. Thay chị gái tôi kết hôn với một người đàn ông mà cả nhà chưa từng gặp mặt, chỉ biết rằng anh ta là tổng tài một tập đoàn lớn, quyền lực, giàu có, và đã hơn 50 tuổi. Mẹ tôi ngồi bên mép giường, tay không ngừng lần tràng hạt, miệng thì thầm những lời cầu nguyện vô nghĩa. Bà nhìn tôi bằng đôi mắt ươn ướt, Vãn Hy à, con giúp nhà mình một lần cuối thôi. Tư Tuyền nó không thể kết hôn với người đó, nhưng hợp đồng đã ký, nếu nhà mình phá vỡ thì coi như tiêu, chỉ cần 3 tháng thôi, sau đó con được tự do được chưa con? Tôi không trả lời, chỉ gật đầu thật nhẹ, vì tôi biết nếu lên tiếng, cổ họng mình sẽ nghẹn lại và nước mắt sẽ tuôn rơi. Tôi không muốn khóc, nhất là vào cái ngày tôi sắp chính thức gả đi như một món hàng thế thân. Người ta bảo đám cưới là giấc mơ của mọi cô gái, nhưng giấc mơ của tôi giờ đây đã hóa thành cơn ác mộng lặng lẽ. Mọi thứ diễn ra quá nhanh. Hôn lễ tổ chức đơn giản trong một căn biệt thự biệt lập ngoại ô. Không truyền thông, không khách mời, không cả họ hàng, chỉ có tôi, mẹ, vài người phụ trách làm lễ và người đại diện phía nhà trai. Không một ai thấy mặt chú rể, ngay cả lúc ký giấy kết hôn. Người đàn ông mặc vest đen, đeo kính, nghiêm giọng nói, ngài Tần không tiện xuất hiện công khai. Mong cô hiểu, ngài ấy không thích sự ồn ào. Tôi vẫn ký, dù tay run đến mức suýt xé rách cả tờ giấy hôn thú. Mọi chuyện cứ như trò đùa, nhưng cái đêm tân hôn ấy, trò đùa đã biến thành điều không thể tin nổi. Tôi được đưa đến biệt thự phía tây thành phố, một khu nhà cổ kính ẩn mình giữa rừng thông rậm rạp. Người giúp việc đưa tôi lên phòng rồi rời đi ngay lập tức, không nói một lời. Căn phòng tân hôn, tối đến mức tôi phải lần mò bật đèn lên. Nhưng tôi chưa kịp làm gì thì giọng nói trầm khàn, lạnh lẽo vang lên từ bóng tối, không cần bật đèn. Tôi không thích sáng. Tôi giật mình quay lại, trái tim như rơi xuống đáy vực khi thấy một người đàn ông bước ra từ phía sau tấm rèm cửa sổ. Anh ta mặc áo sơ mi đen, cổ áo buông lơi vài nút, ánh mắt sắc lẻm và lạnh băng như dao rạch lên da thịt tôi. Không phải là một ông già, không hề. Trước mặt tôi là một người đàn ông cao lớn, trẻ trung, thậm chí đẹp một cách nguy hiểm. Anh bước lại gần, từng bước như dẫm vào tim tôi. Cảm giác nghẹt thở dâng lên khi khuôn mặt anh dần hiện rõ dưới ánh sáng mờ nhạt của đèn tường. Tôi hoảng loạn, lùi lại miệng lắp bắp, anh là ai? Không phải chú rể của tôi là một người đàn ông ngoài 50 sao? Anh là ai? Anh không trả lời ngay, chỉ nhếch môi cười nhạt, nụ cười lạnh như sương sớm đầu đông. Cô nghĩ tôi là một lão già sắp xuống lỗ à? Thất vọng à? Tôi ngỡ như nghe nhầm, đầu óc quay cuồng, môi khô khốc hỏi lại, anh là tổng tài Tần Trạch Kỳ. Anh chậm rãi đi đến, cúi xuống thì thầm bên tai tôi, giọng nói trầm thấp nhưng đầy uy lực, tôi là người mà cô gả cho hôm nay. Còn tên tôi, cô không cần biết. Vì trong 3 tháng tới, cô chỉ cần làm đúng vai trò một người vợ, không đặt câu hỏi, không đào sâu, và đừng mơ mộng bất cứ điều gì. Tim tôi đập loạn, cơn rùng mình chạy dọc sống lưng. Có gì đó không đúng. Người đàn ông này, ánh mắt anh ta, giọng nói này, từng bước chân của anh, tất cả đều quá quen thuộc. Quá giống với một người tôi từng yêu, từng khắc sâu trong trái tim suốt nhiều năm dài. Tôi lấy hết dũng khí nhìn thẳng vào mặt anh, chậm rãi hỏi, chúng ta đã từng gặp nhau trước đây, đúng không? Anh khựng lại một giây, đủ để tôi chắc chắn rằng câu hỏi ấy đã chạm đúng vào tim đen của anh. Nhưng ngay lập tức, anh quay đi lạnh lùng đáp, cô nhìn lầm rồi. Tôi không tin, không thể là nhầm được.
Mùi hương bạc hà nhẹ thoảng qua. Anh là thứ tôi từng mê mẩn suốt những năm học cấp 3. Người con trai trong ký ức tôi, Dịch Tư Mặc, anh đã biến mất không dấu vết 7 năm trước, để lại tôi với nỗi chờ đợi, khắc khoải và tuyệt vọng. Giờ đây, người đàn ông đang đứng trước mặt tôi, dù có phủ nhận, dù có giấu tên, tôi cũng biết chính là anh. Dịch Tư Mặc. Tôi bước lùi nắm chặt lấy cạnh giường để giữ thăng bằng, thì thào, anh là Dịch Tư Mặc, đúng không? Anh nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp, ánh mắt đó sâu không đáy như vực thẳm. Rồi anh quay đi, bỏ lại tôi trong căn phòng lạnh như băng giá. Ngủ đi, từ mai, cô sẽ không có thời gian để suy nghĩ nữa đâu. Cánh cửa khép lại sau lưng anh, nhẹ nhàng nhưng lạnh lẽo như án tử. Tôi ngồi sụp xuống giường, tay bấu chặt lấy váy cưới, cả người run rẩy. Tại sao? Tại sao lại là anh? Tại sao tôi lại gả cho người đàn ông từng khiến trái tim tôi tan nát? Và hơn cả, tại sao anh lại xuất hiện dưới danh nghĩa một người khác? Trong căn phòng tân hôn không có hoa, không có rượu vang, chỉ có sự im lặng đến nghẹt thở. Tôi, cô dâu gả thay, rơi vào một cuộc hôn nhân kỳ quặc với người đàn ông mà tôi từng thầm thương, từng đau khổ vì mất anh, và giờ lại là người khiến tôi không thể rời mắt, dù trong trái tim chỉ còn lại sự hoang mang. Một cuộc hôn nhân sắp đặt hay là cạm bẫy từ quá khứ đang lặp lại? Tôi chưa biết, chỉ biết đêm nay là khởi đầu cho tất cả. Cả đêm ấy tôi không ngủ được, không phải vì sợ hãi, mà là vì tâm trí tôi không thể ngừng xoay quanh người đàn ông vừa bước vào đời tôi lần nữa, như một cơn bão quay lại sau bao năm trời yên ả. Tôi nằm đó, trong căn phòng lạnh lẽo, chiếc váy cưới đã được tháo bỏ, nhưng tim tôi vẫn bị siết chặt bởi những ký ức cũ, những câu hỏi không lời đáp, và một cái tên đang lặp lại không ngừng trong đầu, Dịch Tư Mặc. Anh từng là người tôi thương, người tôi chờ đợi, người từng nắm tay tôi dưới tán hoa, ban trắng năm 17 tuổi, và hứa rằng sẽ quay về. Nhưng anh đã không quay về, và tôi từng tin mình chỉ là một cơn mộng đầu đời anh thoáng gặp rồi quên. Vậy mà hôm nay, sau 7 năm dài đăng đẵng, anh lại đứng trước tôi với một cái tên khác, một vai trò khác, và một ánh mắt không còn hơi ấm năm xưa. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh trong khoảng thời gian ấy, không hiểu vì sao anh lại chọn cách quay về bằng một vỏ bọc dối trá, càng không hiểu vì sao anh lại muốn cưới tôi, người mà anh từng từ bỏ không một lời từ biệt. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy khi ánh nắng mờ nhạt len qua khe rèm cửa. Người giúp việc mang bữa sáng đến, đặt trên bàn, cúi đầu, phu nhân, tiên sinh dặn cô không cần ra khỏi phòng hôm nay, nếu có gì cần chỉ việc bấm chuông. Tôi nhìn cô ta, cố tình hỏi, tiên sinh, là tổng tài Tần Trạch Kỳ sao? Cô gái ấy không ngẩng lên, chỉ đáp đúng một câu lạnh nhạt, tôi không biết. Tôi cắn môi, cảm thấy lòng mình như bị treo lơ lửng giữa trời. Sau khi ăn qua loa vài miếng, tôi lặng lẽ thay đồ rồi bước ra khỏi phòng. Biệt thự này rộng lớn một cách đáng sợ, hành lang dài hun hút, lối đi ốp đá cổ, có cả mùi gỗ sồi lâu năm và hoa nhài khô. Tôi lần theo cầu thang xuống tầng trệt, định tìm xem anh ở đâu, thì giọng nói quen thuộc vọng ra từ thư phòng bên phải. Không, cô ta không nghi ngờ gì. Đừng quá lo, mọi thứ vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Tôi lập tức nép vào vách tường, tim thắt lại, căng tai lắng nghe. Giọng anh không lớn, nhưng lại khiến người ta lạnh gáy. Tôi sẽ giữ cô ta đúng 3 tháng, sau đó sẽ chấm dứt. Lâm gia sẽ phải trả cái giá tương xứng. Tôi lùi lại một bước, bàn tay bấu chặt vào bức tường lạnh giá. Cô ta mà anh nói, là tôi sao? Vậy rốt cuộc tôi là gì trong cuộc hôn nhân này? Một con cờ, một công cụ trả thù, hay chỉ là một cái bóng thay thế? Cánh cửa bất ngờ mở ra, tôi hoảng loạn chưa kịp rời đi thì đã chạm mặt anh. Anh đứng đó, cao lớn, trong bộ vest đen như ngày hôm qua, ánh mắt vẫn sắc lạnh như không có gì trên đời khiến anh dao động. Tôi chưa kịp nói gì thì anh đã hỏi, cô nghe được gì? Tôi cắn môi, mắt không tránh khỏi ánh nhìn của anh, cố giữ bình tĩnh đáp, chỉ nghe thấy giọng anh. Tôi không cố tình nghe lén. Anh nhếch môi, không phủ nhận, cũng không giải thích, chỉ nói gọn lỏn, tốt. Vậy thì cô nên hiểu, trong ngôi nhà này, càng biết ít càng sống lâu. Tôi siết tay, trong lòng dâng lên nghẹn ngào.
Vì sao anh phải làm vậy? Nếu thật sự là anh, là Dịch Tư Mặc, thì vì sao lại dùng thân phận khác? Vì sao lại cưới tôi? Anh nhìn tôi rất lâu, ánh mắt thoáng qua một tia cảm xúc gì đó rất lạ, như do dự, như tiếc nuối, như giận dữ, rồi ngay lập tức trở về vẻ lãnh đạm thường thấy. Tôi đã bảo cô rồi, tôi không phải người cô nghĩ. Cô đang tự đa tình. Không, tôi thốt lên, từng bước tiến gần anh, ánh mắt không rời gương mặt ấy, giọng run run, anh có thể thay tên, đổi họ, có thể giả vờ lạnh lùng hay tàn nhẫn, nhưng anh không thể thay đổi đôi mắt này, giọng nói này, và cả ánh nhìn lúc anh đứng giữa hoa ban trắng năm đó. Anh siết tay, quay hàm căng ra, rồi bất ngờ xoay người bỏ đi. Tôi không có thời gian chơi trò đoán thân phận với cô. Tôi đuổi theo, nắm tay anh từ phía sau, nghẹn ngào, nếu anh thật sự từng yêu tôi, dù chỉ một chút thôi, thì hãy nói cho tôi biết, tại sao ngày đó anh bỏ đi không một lời từ biệt. Anh khựng lại, căn nhà im phăng phắc, đến cả hơi thở cũng như ngừng lại. Anh có biết tôi đã đứng dưới mưa bao nhiêu ngày chỉ để chờ anh quay lại. Tôi đã tin rằng có một lý do nào đó khiến anh biến mất, tôi đã không trách, nhưng hôm nay gặp lại, anh lại giả vờ như chưa từng quen biết, như chưa từng cùng tôi đi hết mùa hè cuối cùng của tuổi trẻ. Anh xoay người, đẩy tay tôi ra, ánh mắt lạnh như băng đá. Lâm Vãn Hy, cô tưởng mình là ai? Là người tôi cần phải giải thích. Cô không biết gì cả, không hiểu gì cả. Những thứ cô tin năm đó đều là giả dối. Tôi nghẹn họng, nước mắt không kìm được tràn mi. Vậy thì hãy nói đi, anh là ai? Nếu không phải Dịch Tư Mặc thì anh là ai? Anh im lặng rất lâu. Rồi anh cúi xuống, ghé sát tai tôi thì thầm, giọng khản đặc như tiếng gió đêm thổi qua nghĩa địa. Nếu tôi là người đó, thì tôi đã chết cách đây 7 năm rồi. Tôi lùi lại ngã xuống sàn, tim như bị bóp nghẹt. Anh bỏ đi, bóng lưng cao lớn dần khuất sau hành lang tối. Tôi ở lại gục xuống, nước mắt lăn dài. Anh chính là anh. Nhưng tại sao anh lại nói mình đã chết? Đã có chuyện gì xảy ra với anh? Và tôi còn có chỗ đứng nào trong thế giới băng giá mà anh đang sống không? Tôi không biết. Chỉ biết lần gặp lại này là khởi đầu cho một hồi ức máu và nước mắt mà có lẽ tôi sẽ không còn cơ hội rút lui nữa rồi. 3 ngày sau lễ cưới, tôi vẫn bị giam lỏng trong căn biệt thự, như thể là một con chim bị nhốt trong lồng son. Mọi cánh cửa đều bị khóa, mọi người giúp việc đều câm lặng như tượng đá. Không ai gọi tôi là phu nhân, không ai nhìn thẳng vào mắt tôi, kể cả khi tôi cố gắng hỏi han hay làm thân, họ đều cúi đầu né tránh như thể sợ dính dáng tới điều gì đó nguy hiểm. Và người đàn ông mà tôi gọi là chồng ấy, kẻ mà tôi tin chắc là Dịch Tư Mặc, cũng biến mất như chưa từng tồn tại. Chỉ có những cuộc gọi ban đêm từ một số lạ mà tôi không dám bắt máy, và những bữa ăn lạnh ngắt được mang đến đúng giờ như được lập trình. Tôi dần nhận ra sự hiện diện của mình trong nơi này không khác gì một món đồ nội thất có thể dịch chuyển bất kỳ lúc nào, không cần được hỏi ý kiến hay bày tỏ cảm xúc. Và tôi cũng không còn ngạc nhiên nữa khi bước vào thư phòng và phát hiện tờ hợp đồng hôn nhân đặt ngay ngắn trên bàn, với nội dung đơn giản đến tàn nhẫn, thời hạn 3 tháng, không can thiệp vào cuộc sống cá nhân của nhau, không được phép tiết lộ bất cứ điều gì liên quan đến cuộc hôn nhân với bên ngoài, và quan trọng nhất, không được phép yêu cầu ly hôn trước thời hạn. Nếu vi phạm, bên kia có quyền đơn phương xử lý theo cách mình muốn. Tôi nhìn chữ ký quen thuộc ở cuối bản hợp đồng, tay run lên khi thấy hàng chữ nghiêng, Tần Trạch Kỳ, nét chữ vẫn như xưa, mạnh mẽ, sắc sảo, như chính con người anh. Tôi không thể không nhớ lại những lá thư tay năm 17 tuổi, những lời hứa vụng dại viết trên giấy học trò, và giờ thì chúng đã hóa thành những điều khoản lạnh lẽo, vô hồn, và thậm chí cả tên anh cũng không còn giữ nguyên nữa. Mọi thứ đã bị thay thế bởi một lớp vỏ mà tôi không tài nào phá vỡ. Tôi đem hợp đồng trở lại phòng, đập mạnh nó xuống bàn, nước mắt trực trào ra, nhưng tôi cố nuốt vào trong. Tôi không thể yếu đuối thêm được nữa. Nếu anh muốn biến cuộc hôn nhân này thành một ván cờ, thì tôi cũng phải học cách trở thành người biết tính toán, ít nhất là để sống sót cho đến khi hiểu được rốt cuộc anh đang giấu tôi điều gì. Tối hôm đó,
Lần đầu tiên anh trở về biệt thự sau 3 ngày biến mất, tôi nghe tiếng xe dừng trước cổng, rồi tiếng bước chân trầm đều vang vọng qua hành lang. Và trong khoảnh khắc anh mở cửa bước vào phòng, tim tôi lại vô thức đập lệch một nhịp như thói quen cũ, chưa kịp xóa nhòa. Anh đứng đó, cao lớn, lạnh lùng trong bộ vest xám tro. Ánh đèn vàng hắt lên khuôn mặt anh, vẫn là gương mặt ấy, đường nét cương nghị, ánh mắt u tối như biển sâu, nhưng không còn chút dịu dàng nào mà tôi từng nhớ. Tôi đứng bật dậy, cầm lấy bản hợp đồng, đưa về phía anh, giọng nghẹn nhưng cứng rắn. Đây là tất cả những gì anh muốn từ cuộc hôn nhân này sao? Một bản giao kèo ràng buộc một người phụ nữ như tôi trong 3 tháng chỉ để trả thù. Anh không nhìn tôi, chỉ cởi áo khoác, đặt lên ghế, chậm rãi rót cho mình một ly rượu, rồi thản nhiên đáp, cô cũng đâu phải đến đây vì tình yêu, đúng không? Cô đến vì gia đình cô nợ tiền, vì mẹ cô ép buộc, vì chị gái cô không muốn kết hôn với một ông già, và cô Lâm Vãn Hy là người dễ thay thế nhất trong trò chơi này. Tôi lùi lại một bước như bị tát vào mặt, mắt đỏ hoe nhưng không bật khóc. Tôi không thể khóc trước mặt anh thêm một lần nào nữa. Tôi nắm chặt tay, nói qua kẽ răng được, nếu cả hai chúng ta đều vì lý do riêng mà bước vào cuộc hôn nhân này, thì ít nhất hãy tôn trọng nhau. Anh đã từng là người tôi tin tưởng, từng là người tôi yêu, nhưng giờ tôi chỉ cần anh giữ đúng lời. 3 tháng, không ai làm tổn thương ai. Anh ngước mắt nhìn tôi, ánh nhìn ấy sâu đến mức tôi thấy mình như đang rơi vào vực thẳm, rồi anh khẽ cười, tiếng cười không có lấy một chút ấm áp, yêu. Lâm Vãn Hy, cô dùng từ ấy nhẹ nhàng quá. Tôi không cần tình yêu, càng không cần sự thương hại. 3 tháng sau, cô có thể rời khỏi đây, mang theo tất cả ảo tưởng của mình. Tôi quay mặt đi, không muốn anh thấy giọt nước mắt rơi xuống ngay sau đó. Tôi cảm thấy như toàn thân rã rời, không còn sức để đối đầu. Tôi không biết điều gì đã khiến một Dịch Tư Mặc từng hiền hòa, ấm áp, yêu đời lại biến thành người đàn ông lạnh lẽo này. Tôi tự hỏi anh đã trải qua những gì, đã chịu đựng điều gì trong suốt 7 năm ấy, điều gì khiến ánh mắt anh trở nên sắc lạnh như gươm, trái tim anh trở nên chai sạn đến mức xem một cuộc hôn nhân như một bản hợp đồng thương mại. Sáng hôm sau, tôi lặng lẽ đi dạo trong vườn sau biệt thự, nơi duy nhất không bị khóa cửa, những luống hồng dại nở rộ, hương thơm nhẹ nhẹ khiến tôi có cảm giác như đang sống trong một thế giới khác, một nơi không có lừa dối, không có quá khứ, không có tên anh. Tôi đang ngồi bên hồ nhỏ, thì giọng nói trầm ấm vang lên sau lưng, nơi này từng là nơi mẹ tôi trồng hoa, giờ thì cô là người đầu tiên bước vào kể từ khi bà mất. Tôi quay lại, thấy anh đứng cách đó vài bước, không còn vẻ lạnh lùng như thường ngày. Ánh mắt anh khi nhìn những bông hồng dịu lại, như có gì đó trong anh đang dịu xuống theo kỷ niệm xưa. Tôi ngập ngừng hỏi, anh từng có một gia đình hạnh phúc đúng không? Anh không trả lời, chỉ cúi đầu, chạm nhẹ vào một đóa hồng. Giọng anh rất khẽ, hạnh phúc là thứ dễ tan vỡ nhất trên đời, chỉ cần một đêm là mất sạch. Tôi không hỏi thêm, không muốn đào sâu vào vết thương mà chính tôi cũng đang sợ phải đối diện, vì đâu đó trong trái tim tôi biết anh đang đau, rất đau. Tôi không biết vì sao anh trở nên như vậy, nhưng tôi cảm nhận được sau lớp băng ấy vẫn là trái tim từng biết yêu thương, từng biết tổn thương, và có thể vẫn còn rung động. Đêm đó, anh không về phòng, tôi ngồi bên cửa sổ suốt cả đêm, nhìn trời sao ngoài kia mà nghĩ về những điều mình không thể hiểu nổi. Cuộc hôn nhân này, thân phận thật của anh, lý do anh thay tên đổi họ, và cả ánh mắt dịu dàng thoáng qua khi anh chạm vào bông hoa hồng kia. Tôi biết đây không phải là một cuộc sống bình thường, và chắc chắn không phải là một mối quan hệ bình thường. Đây là một trò chơi quyền lực, là một cái bẫy, là một sự sắp đặt tàn nhẫn mà tôi đã bước chân vào, và cái giá của nó là trái tim tôi. Tôi đã từng nghĩ rằng người khiến tôi hoang mang nhất trong cuộc hôn nhân này là anh, người đàn ông mang hai cái tên, hai thân phận, và vô số bí mật che giấu sau ánh mắt băng giá ấy. Nhưng tôi đã sai, bởi vì người thật sự khiến tôi mất phương hướng lại là một người phụ nữ xuất hiện vào buổi chiều hôm ấy. Khi tôi đang ngồi một mình trong phòng khách biệt thự, ngắm những tia nắng cuối cùng của ngày rọi xuyên qua rèm cửa kính mờ, tôi nghe tiếng gõ cửa vang lên. Không phải tiếng gõ dè dặt thường ngày của người giúp việc,
mà là tiếng gõ đầy tự tin và có phần kiêu ngạo. Tôi chưa kịp phản ứng thì cửa đã mở ra và người phụ nữ đó bước vào, một dáng hình thanh mảnh, cao ráo, mái tóc dài uốn sóng gọn gàng, đôi mắt sắc như dao, đôi môi đỏ sẫm nở nụ cười đầy ẩn ý. Cô ta mặc một bộ váy lụa màu đỏ rượu, mùi nước hoa Pháp phảng phất theo từng bước chân, ánh mắt dừng lại trên tôi như thể đang nhìn một sinh vật lạ, rồi thong thả cất giọng, cô là vợ hợp pháp hiện tại của anh ấy à? Tôi đứng dậy theo bản năng, nhưng lòng chao đảo bởi hai chữ anh ấy mà cô ta thốt ra, giọng tôi khô khốc, xin lỗi, cô là... Cô ta không trả lời ngay mà tiến lại gần chiếc ghế đối diện tôi, ngồi xuống vô cùng tự nhiên như thể đây là nhà của cô ta, rồi rút từ trong túi xách ra một bao thuốc, mồi lửa, nhả khói một cách nhàn nhã, sau đó mới đưa mắt nhìn tôi đầy ngạo nghễ. Tôi là Lục Nhã Lan, người phụ nữ duy nhất từng được anh ấy đưa ra mắt truyền thông, từng đính hôn, từng ở bên cạnh anh ấy suốt 5 năm, và từng nghĩ rằng mình sẽ trở thành vợ anh ấy, cho đến khi có một ngày, anh ta đột ngột biến mất khỏi thế giới của tôi và cưới cô, một kẻ vô danh không ai biết đến. Tôi lặng người, không phải vì ghen tuông, mà là vì sự chấn động đến tận xương tủy. Tôi chưa từng nghe anh nhắc đến người phụ nữ tên Lục Nhã Lan, chưa từng thấy một bức ảnh nào trong nhà có bóng dáng cô ta. Càng không thể ngờ được rằng người đàn ông ấy, người từng nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh tanh, lại từng đính hôn với một người phụ nữ khác trước khi gả cho tôi. Tôi hít một hơi thật sâu để lấy lại bình tĩnh, hỏi lại, vậy mục đích cô đến đây là gì? Cô ta mỉm cười, nụ cười không hề có chút thiện chí. Tôi đến để giúp cô nhận ra rằng cô đang sống trong một ảo tưởng. Cô tưởng cô là người đặc biệt sao? Là người anh ấy lựa chọn giữa hàng trăm người phụ nữ khác. Cô sai rồi, Lâm Vãn Hy ạ. Cô chỉ là một quân cờ trong ván cờ quyền lực mà anh ta dựng nên để trả thù nhà họ Lâm. Còn tôi là người thật sự hiểu anh ta, biết anh ta từng mất gì, đau gì và thù hận ra sao. Tim tôi đập thình thịch, từng từ cô ta nói như xé toang những hoài nghi mà tôi cố chôn vùi. Tôi gượng hỏi, trả thù nhà họ Lâm. Vì cái gì? Lục Nhã Lan phả một làn khói, ánh mắt hiện rõ sự mỉa mai. Cô thực sự không biết gì sao? Cha cô, hay đúng hơn là cha nuôi cô, ông Lâm Quý, là người đứng sau vụ thâu tóm tàn độc, khiến cha mẹ Dịch Tư Mặc phá sản và chết trong tai nạn, không rõ nguyên nhân cách đây 7 năm. Anh ta mất tất cả, mất gia đình, mất tương lai, và mất luôn bản thân. Cô nghĩ vì sao anh ta đổi tên? Vì sao anh ta biến mất khỏi truyền thông, rút khỏi mọi dự án lớn? Vì anh ta chuẩn bị cho ngày này, ngày mà cô gái của kẻ thù sẽ bước vào cuộc đời anh ta với thân phận là vợ hợp pháp. Tôi đứng không vững nữa, chân lùi lại vài bước, đầu óc quay cuồng. Tôi không thể tin được những gì mình vừa nghe. Tôi cố phản bác, giọng yếu ớt, không, chuyện đó, không thể. Cha tôi chưa từng nhắc gì đến chuyện này. Ông ấy là người hiền lành, nhân hậu, cả đời chưa từng làm điều gì sai trái. Cô ta bật cười lạnh lùng. Cô đang nói đến Lâm Quý sao? Cô ngây thơ thật đấy, có ai sống trong giới thương trường mà không dính máu. Cô nên cảm ơn vì anh ta chọn cô làm con cờ chính, chứ nếu không, cô đã là một cái xác lạnh từ lâu rồi. Tôi không thể tiếp tục đứng trong căn phòng đó thêm một giây nào nữa. Tôi quay người chạy khỏi phòng khách, chạy xuyên qua hành lang dài hun hút, trái tim như muốn nổ tung vì từng câu nói vừa rồi. Vì cái tên Dịch Tư Mặc bị bóp méo bởi thù hận, và cả vì bản thân tôi, người bị kéo vào cuộc trả thù mà không hề hay biết. Khi tôi vừa chạy đến vườn sau, thì thấy anh đang đứng đó, một tay cầm điện thoại, tay kia đút túi quần, ánh mắt u ám nhìn vào khoảng không phía trước. Tôi dừng lại, thở gấp, nước mắt tràn ra. Anh, có phải tất cả những gì cô ta nói đều là thật không? Anh cưới tôi, chỉ để trả thù nhà họ Lâm sao? Anh không quay lại, chỉ nói bằng giọng trầm đều, cô ấy tìm đến cô rồi à? Tôi không trả lời, chỉ tiến đến, túm lấy tay áo anh, nước mắt giàn giụa. Anh hãy nói đi, hãy nói rằng cô ta bịa chuyện, nói rằng anh cưới tôi không phải vì hận thù, mà là vì dù chỉ một chút, anh còn cảm giác với tôi. Lần này anh quay lại, ánh mắt lạnh tanh như mặt hồ đóng băng, không một tia dao động. Tôi từng yêu em, từng tin em là tất cả, nhưng em đã đứng về phía gia đình em năm đó, bỏ mặc tôi gục ngã,
Em có biết cảm giác một mình giữa đống tro tàn của mọi thứ mình từng xây dựng là thế nào không? Tôi nghẹn lời, trái tim như bị xé toạc, tôi lắc đầu, không, em không biết gì cả, em chưa từng phản bội anh, em chờ anh suốt mấy năm. Anh bật cười, cười đau đớn, vậy tại sao khi tôi cần em nhất, em lại không xuất hiện? Tại sao khi tôi mất trắng, chỉ cần một cái ôm, một câu em tin anh, em cũng không đến? Bởi vì em tin những gì cha em nói, tin những gì truyền thông nói, còn tôi chỉ là một kẻ đáng thương, không ai bênh vực. Tôi gục xuống cỏ, nước mắt hòa vào đất, tôi thật sự không biết chuyện gì đã xảy ra năm ấy, tất cả chỉ như một cơn mộng dài bị xé vụn bởi ký ức đứt đoạn. Tôi chỉ biết một điều, người đàn ông tôi từng yêu, giờ đây chỉ còn là một kẻ đang dùng chính trái tim tôi để trừng phạt tôi, và tàn nhẫn nhất là tôi vẫn không ngừng yêu anh. Tôi nằm bất động trên giường suốt cả đêm, ánh mắt vô hồn nhìn lên trần nhà tối đen như mực, lòng trống rỗng, đầu óc rối tung, từng câu nói của Lục Nhã Lan như con dao găm đâm sâu vào tim, còn lời xác nhận lạnh lùng của anh như rút cạn toàn bộ máu trong cơ thể tôi. Tôi chưa từng nghĩ tình yêu của mình lại trở thành nguyên nhân cho một cuộc trả thù, càng chưa từng nghĩ bản thân lại bị cuốn vào một tấn bi kịch từ 7 năm trước. Mà đến bây giờ tôi mới biết được vài dòng đầu tiên của kịch bản. Tôi không ngủ được, cũng không khóc nổi nữa. Tôi chỉ nằm im, để mặc cho ký ức tràn về. Từng chi tiết nhỏ, từng khoảnh khắc mơ hồ từ 7 năm trước bỗng chốc hiện lên như một cuộn phim tua chậm. Có một buổi chiều mưa lạnh buốt, tôi nhận được tin nhắn duy nhất từ anh. Đừng chờ anh nữa, rồi mọi liên lạc biến mất. Tôi đã khóc suốt đêm đó, nhưng vẫn cố tự an ủi rằng chắc chắn anh có lý do, anh sẽ trở lại. Tôi đã sống như một cái bóng suốt thời đại học, từng lần quay đầu lại trên phố đông, từng bước chân dừng lại giữa ngã tư, chỉ vì thấy dáng người quen thuộc, nhưng chưa một lần tôi tìm thấy anh. Bây giờ thì tôi đã hiểu, anh không chết như tôi từng nghĩ, mà là sống trong thù hận, trong kế hoạch trả đũa nhà họ Lâm, và tôi, kẻ từng yêu anh, lại trở thành điểm bắt đầu cho tất cả. Sáng hôm sau, tôi đến thư viện biệt thự, nơi chất đầy sách cũ và tài liệu cổ. Tôi biết mình không thể ngồi chờ sự thật đến nữa. Tôi phải chủ động, tôi phải tự tìm hiểu về cái đêm định mệnh 7 năm trước đã cướp đi tất cả của anh, và có lẽ cũng thay đổi cả số phận tôi. Tôi lục tung các ngăn kéo, tìm thấy một chiếc hộp da khóa kỹ, bên trong là một chồng hồ sơ cũ kỹ, ố vàng theo năm tháng. Tôi run tay mở ra, và trái tim tôi như ngừng đập khi thấy dòng tiêu đề đập ngay vào mắt: vụ tai nạn xe hơi trên đường quốc lộ T12, 2 người tử vong, 1 mất tích. Tôi rút tập hồ sơ ra, lật từng trang, mắt nhòe đi khi thấy tên cha mẹ Dịch Tư Mặc trong danh sách người chết. Chiếc xe được báo cáo là mất kiểm soát lao xuống vực vào lúc 2 giờ sáng, thời điểm không có tín hiệu cầu cứu, không có camera giám sát, chỉ có một báo cáo duy nhất từ phía đội cứu hộ là họ tìm được 2 thi thể bị cháy gần như hoàn toàn, và một chiếc đồng hồ nứt nẻ dính máu ở ghế sau, nơi đáng ra Dịch Tư Mặc phải ngồi, nhưng không có xác anh ta, không có ADN khớp, không có một dấu vết rõ ràng, chỉ là mất tích. Tôi đọc đi đọc lại báo cáo đó, lòng như lửa đốt, vì trong một tờ biên bản giám định kỹ thuật có một dòng chữ viết tay bằng mực đỏ, nghi ngờ hệ thống phanh bị cắt trước khi rời bãi đỗ. Tim tôi đập dồn dập, hệ thống phanh bị cắt, vụ tai nạn đó là mưu sát. Tôi không thể đứng yên được nữa, tôi lao đến tìm quản gia, người duy nhất ở đây có vẻ lớn tuổi và từng làm việc cho chủ cũ của ngôi biệt thự. Tôi nắm tay ông ta, gần như cầu xin: bác biết về tai nạn của Dịch Tư Mặc không? Bác làm ơn, nói cho cháu biết sự thật đi. Ông quản gia nhìn tôi rất lâu, đôi mắt già nua đầy u uẩn, rồi chậm rãi gật đầu. Tôi biết, nhưng tôi đã hứa với cậu ấy sẽ không nói ra, cho đến khi cô phát hiện. Tôi nghẹn lời, tay siết chặt: bác biết ai đứng sau chuyện đó không? Ông thở dài, ánh mắt tối sầm lại. Năm đó, Dịch gia gặp biến cố tài chính lớn, một công ty hợp tác đầu tư đột nhiên rút vốn khiến toàn bộ dòng tiền đổ vỡ. Cổ phiếu sụp đổ chỉ sau một đêm. Cậu Mặc đã cầu xin cha cô, ông Lâm Quý, cho vay vốn khẩn cấp để cứu tập đoàn.
Nhưng ông ấy không những từ chối mà còn nhân cơ hội thâu tóm toàn bộ tài sản thế chấp của Dịch gia, trong đó có cổ phần của cha cậu Mặc, thứ đáng lẽ sẽ truyền lại cho cậu ấy. Tôi nghẹn thở, cảm giác tim mình bị bóp nát từng mảnh. Tôi hỏi trong run rẩy, còn vụ tai nạn thì sao? Quản gia cúi đầu, giọng như tiếng gió đêm, ngay khi biết mình mất tất cả, cha mẹ cậu ấy đã quyết định đi du lịch lần cuối. Nhưng đêm đó, hệ thống phanh bị cắt, không ai biết bằng chứng từ đâu, chỉ có một người có đủ động cơ và lợi ích, là ông Lâm Quý. Tôi khuỵu gối, nước mắt trào ra, tôi không muốn tin, nhưng mọi dữ kiện đều hướng về một sự thật duy nhất, tai nạn đó không phải ngẫu nhiên, và anh Dịch Tư Mặc không chết, mà tự mình xóa danh tính để sống lại từ đống tro tàn, trở thành Tần Trạch Kỳ, kẻ lạnh lùng, nhẫn tâm, và dám cưới con gái của kẻ thù, chỉ để đâm một nhát dao ngọt ngào nhất, vào đúng chỗ đau nhất. Tôi run rẩy đứng dậy, không biết mình đi bằng cách nào đến được phòng anh, nhưng tôi đẩy cửa, ánh mắt đỏ hoe, giọng run như sắp vỡ. Anh có thể trách tôi, ghét tôi, hận nhà họ Lâm, nhưng em chưa bao giờ biết những điều đó. Em cũng là kẻ bị lừa, cũng là người không biết rằng người mình yêu đang chết dần từng ngày vì thù hận. Anh ngồi sau bàn làm việc, ánh mắt u tối, nhưng không tránh được cái nhíu mày khẽ khi thấy tôi đầy nước mắt. Tôi bước tới, đặt tập hồ sơ lên bàn anh. Đây là những gì em biết, và em không cần ai nói lại nữa, vì em đã thấy tận mắt. Nếu anh muốn trả thù, hãy cứ làm, nhưng xin anh, đừng bắt em sống trong dối trá nữa. Đừng bắt em gọi anh bằng một cái tên không thuộc về anh. Anh nhìn tôi rất lâu, rồi khẽ đứng dậy, bước tới, dừng lại trước mặt tôi chỉ vài bước. Ánh mắt ấy, lần đầu tiên sau bao ngày, không còn giấu đi sự chao đảo. Giọng anh khàn đi, nếu em biết sự thật, thì em nên rời khỏi nơi này, trước khi mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát. Tôi ngẩng đầu, ánh mắt đẫm nước, nhưng kiên định, không, em không rời đi. Vì dù anh là ai, em cũng muốn biết, rốt cuộc, năm đó, có ai thật sự sống sót, hay tất cả đã chết, kể cả tình yêu của chúng ta. Anh nhắm mắt lại. Lần đầu tiên kể từ khi cưới, tôi thấy anh run nhẹ. Phải chăng, tôi đã chạm vào một mảnh ký ức mà anh giấu kín đến mức chính anh cũng sợ đối diện. Tôi đã từng nghĩ không có nỗi đau nào lớn hơn việc người mình yêu quay về với gương mặt lạnh lùng và trái tim ngập đầy thù hận, nhưng tôi đã sai, vì có một sự thật khác còn cay nghiệt hơn. Sự thật đó mang tên Lâm Tư Tuyền, chị gái ruột của tôi, người mà suốt 23 năm qua, tôi vẫn gọi là chị với sự ngưỡng mộ, tôn thờ và tình thân không vụ lợi. Người mà tôi từng nghĩ là tấm gương hoàn hảo nhất trong cuộc đời mình. Chị luôn là kẻ mạnh mẽ, thông minh, luôn giành lấy mọi thứ mình muốn và không bao giờ thất bại, từ danh hiệu học sinh giỏi, học bổng quốc tế, cho đến vị trí chủ chốt trong tập đoàn Lâm Thị, tất cả đều thuộc về chị. Còn tôi, chỉ là cái bóng lặng lẽ sống trong vùng sáng của chị ấy, một con búp bê ngoan ngoãn biết nghe lời, biết mỉm cười khi bị so sánh, biết nhường lại tất cả những gì chị ấy muốn mà không oán thán. Tôi đã chấp nhận điều đó như một phần của số phận, cho đến khi phát hiện ra sự thật, chị không chỉ lấy đi mọi cơ hội trong cuộc sống tôi, mà còn lấy đi cả mạng sống của người tôi yêu, một cách âm thầm, tàn độc và không hề áy náy. Mọi chuyện bắt đầu từ chiếc phong bì màu nâu được lén lút trượt qua khe cửa phòng tôi vào sáng hôm sau khi tôi đối mặt với Dịch Tư Mặc trong thư phòng. Trên phong bì không ghi người gửi, chỉ có 3 chữ viết tay nguệch ngoạc, coi như cảnh báo. Tôi mở ra, bên trong là một xấp ảnh cũ, vài tờ sao kê ngân hàng và bản ghi âm ngắn vài phút đã bị cắt ghép, nhưng vẫn đủ để tôi nhận ra giọng nói quen thuộc đến lạnh sống lưng. Anh chắc chắn tai nạn sẽ xảy ra đúng lúc. Xe đã chuẩn bị chưa? Tôi không muốn để lại chứng cứ. Nếu chuyện này bị phanh phui, đừng mơ tôi sẽ đứng ra bảo vệ. Tôi nhận ra giọng nói đó ngay lập tức, là chị Lâm Tư Tuyền. Tôi không tin vào tai mình, cũng không muốn tin, nhưng bản ghi âm lặp đi lặp lại không cho tôi cơ hội phủ nhận. Cùng lúc đó, một chuỗi ảnh chụp hóa đơn chuyển khoản từ tài khoản phụ của chị tôi đến một công ty sửa xe mờ ám ở vùng ven thành phố, đúng thời điểm trước khi vụ tai nạn xảy ra 3 ngày. Tôi bủn rủn cả người, gần như không thể thở được nữa.
Những gì tôi biết chỉ là cha tôi từ chối giúp đỡ Dịch gia trong lúc họ sụp đổ, nhưng chưa từng ai nói đến việc có người cố tình ra tay đẩy cha mẹ anh ấy vào chỗ chết, và càng không có ai nhắc đến việc chính trị tôi mới là người đứng sau tất cả, không phải cha tôi, không phải Lục Nhã Lan, mà là người luôn được xem là con át chủ bài của Lâm gia. Tôi chạy như điên đến thư phòng, vặn lại đoạn ghi âm cho Dịch Tư Mặc nghe. Đôi mắt anh khi ấy đen như màn đêm không trăng, gương mặt anh không hề biến sắc, nhưng tôi thấy rõ sống mũi anh khẽ phập phồng, môi anh mím chặt, và đôi mắt ấy, lần đầu tiên, đỏ hoe như kìm nén một nỗi đau, không thể gọi tên. Anh lặng người, như thể tất cả những tính toán thù hận anh vạch ra suốt 7 năm qua, bỗng dưng sụp đổ trong khoảnh khắc nghe thấy giọng chị tôi. Là cô ta sao? Anh thì thầm, hỏi nhưng không thật sự cần câu trả lời. Tôi gật đầu, giọng nghẹn lại, anh, có từng nghĩ đến khả năng này không? Anh nhìn tôi rất lâu, ánh mắt không còn sắc lạnh, mà trở nên trống rỗng đến mức tôi thấy sợ. Rồi anh quay lưng, giọng khàn đặc, tôi luôn nghĩ mình đã điều tra đủ sâu, nhưng tôi chưa bao giờ ngờ được kẻ giết cha mẹ tôi lại là một người phụ nữ tôi từng nợ. Tôi nắm chặt tay, nợ gì cơ? Anh cười lạnh, xoay người lại, ánh mắt như xuyên qua tôi. Lâm Tư Tuyền từng là người đưa tôi ra khỏi bệnh viện sau tai nạn. Cô ta chính là người đã cưu mang tôi trong 3 tháng đầu tiên, khi tôi không còn thân phận, không còn nơi nương tựa, và cũng là người cho tôi thân phận mới, Tần Trạch Kỳ. Tôi sững sờ, không thể tin nổi. Hóa ra chính chị tôi là người đã cứu anh khỏi cái chết, nhưng đồng thời cũng là người đẩy anh vào cái chết. Anh ngồi xuống ghế, cúi đầu, hai tay đan chặt vào nhau như đang đấu tranh dữ dội. Cô ta đưa tôi tài liệu, quyền lực, một tập đoàn con đứng tên tôi, dạy tôi cách lật đổ từng chi nhánh của những kẻ thù trong bóng tối. Và tôi tưởng cô ta làm thế vì muốn giúp tôi trả thù cho cha mẹ. Hóa ra, giọng anh nghẹn lại. Hóa ra cô ta chỉ muốn dùng tôi như một con dao thay máu, rồi vứt bỏ sau khi đã đạt mục đích. Tôi không biết nên an ủi hay đau đớn, vì lúc này trong tôi chỉ còn lại sự tan vỡ. Chị gái tôi, người ruột thịt máu mủ, không chỉ phá nát Dịch gia, mà còn dàn dựng cả một tấn kịch để che giấu tội ác, thậm chí còn nắm quyền sinh sát người tôi yêu trong tay suốt 7 năm. Anh có thể giết cô ấy. Tôi nói, giọng trầm và chắc như một lời nguyền. Anh ngẩng lên, nhìn tôi sững sờ. Tôi cười nhạt, nếu anh giết cô ấy, tôi sẽ không ngăn cản. Vì giờ đây, tôi cũng muốn biết một mạng người có thể đổi lại bao nhiêu đau đớn trong 7 năm của anh. Anh nhắm mắt lại, siết chặt tay, rồi chậm rãi buông lời, không, giết cô ta là quá nhẹ. Tôi đứng chết lặng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi biết trò chơi báo thù chưa kết thúc, nó vừa mới thực sự bắt đầu. Từ khoảnh khắc sự thật được phơi bày, mọi thứ xung quanh tôi không còn là thế giới quen thuộc mà tôi từng biết nữa. Từng viên gạch trong căn biệt thự này, từng tiếng bước chân vọng qua hành lang đều vang lên như một bản nhạc tang tóc kéo dài đến vô tận. Tôi như người mất phương hướng trong một ván cờ mà tôi chưa từng biết mình là quân cờ chính giữa bàn. Một ván cờ được bày ra từ 7 năm trước, khởi đầu bằng một vụ tai nạn, tiếp diễn bằng máu, nước mắt, những cuộc đổi trác, dối trá, và kết thúc có thể là mạng sống của chính tôi. Dịch Tư Mặc không nói chuyện với tôi suốt 2 ngày sau khi phát hiện ra Lâm Tư Tuyền là người đã cứu anh và cũng là người cắt phanh xe cha mẹ anh chết. Anh trầm lặng đến đáng sợ, giống như một con thú săn mồi đang thu mình trước cú vồ cuối cùng. Và tôi lần đầu tiên cảm thấy lạnh sống lưng khi đứng cạnh người đàn ông mình yêu, bởi vì tôi biết anh không còn là cậu thanh niên năm 17 tuổi dịu dàng đạp xe theo sau tôi dưới hàng cây nữa. Anh là một kẻ đã bước ra từ lửa, sống sót bằng thù hận, tái sinh bằng dối trá, và giờ đang đối mặt với cú phản bội từ chính kẻ mà anh từng tin tưởng nhất sau tôi. Chiều hôm đó, Lâm Tư Tuyền xuất hiện ở biệt thự, không báo trước, không xin phép, không e dè, vẫn là bước đi tự tin và gương mặt xinh đẹp được trang điểm hoàn hảo như mọi khi. Chị ngồi chờ trong phòng khách, rót trà, mỉm cười, như thể đang đến thăm một người bạn cũ. Và khi Dịch Tư Mặc bước xuống từ cầu thang, hai ánh mắt giao nhau trong một khoảng khắc căng thẳng đến nghẹt thở. Không ai nói lời nào trong 15 giây đầu tiên, rồi chị mỉm cười,
nghiêng đầu, giọng nhẹ như gió thoảng, em đã biết rồi đúng không? Anh không gật, không lắc, chỉ rót một ly rượu, đứng cách chị một bàn trà, giọng trầm như vực thẳm, tại sao? Chị không trả lời ngay. Đôi mắt dài hơi nheo lại như đang quan sát phản ứng của con mồi, rồi thong thả đáp, vì em là quân cờ lý tưởng nhất để lật đổ cha tôi và cả dòng họ Lâm này. Em có nợ máu với gia đình anh, em có khát vọng báo thù lớn hơn bất kỳ ai, và em có một điểm yếu mà ai cũng thấy, Lâm Vãn Hy. Tôi giật mình, đứng từ trên lầu, nghe rõ từng chữ như một cú đấm vào ngực. Chị ngẩng đầu nhìn anh, ánh mắt sắc như dao, em yêu nó, nên em sẽ không giết nó. Em sẽ giữ nó làm bức bình phong cho cái vỏ hôn nhân lý tưởng, trong khi em âm thầm, giúp chị nuốt trọn Lâm Thị, chia cổ phần, chiếm tài sản, rửa lại máu cũ bằng một bản hợp đồng quyền lực. Nhưng em đã làm hỏng mọi thứ. Dịch Tư Mặc vẫn đứng im, ánh mắt lạnh hơn cả thép, cô tưởng cô điều khiển được tôi sao? Lâm Tư Tuyền cười khẽ, một tiếng cười không có chút cảm xúc, không, chị không điều khiển được em. Nhưng em cũng không điều khiển được chính mình. Vì em, dù sống lại bao nhiêu lần, cũng không giết nổi một người tên Lâm Vãn Hy. Tôi nắm chặt tay vịn cầu thang, run rẩy. Chị nói đúng, tôi là điểm yếu của anh. Là điểm yếu mà chị đã dùng suốt 7 năm nay để ràng buộc anh trong một cái bẫy ngọt ngào nhất. Và tôi không hề biết. Lúc đó, anh cười, lần đầu tiên kể từ khi biết sự thật, một tiếng cười sắc lạnh, đáng sợ và đau đớn. Cô sai rồi. Tôi có thể giết bất cứ ai, kể cả cô ấy. Chị đứng dậy, bước tới, đối mặt với anh trong khoảng cách một bàn tay, nói chậm rãi như ban ra bản án. Vậy thì thử đi giết nó, xem lòng em có chết theo không. Tôi muốn lao xuống ngăn cả hai, muốn gào lên, muốn hỏi vì sao tất cả lại biến thành thế này. Vì sao người tôi yêu lại bị chị mình biến thành công cụ báo thù. Vì sao giữa máu và nước mắt, tôi lại là con đường dẫn lối cho hai kẻ thông minh tàn nhẫn nhất mà tôi từng biết. Nhưng tôi không thể. Tôi đứng im, nhìn họ đối đầu như hai con báo. Và tôi biết cuộc chơi này giờ không còn là người thắng hay thua, mà là kẻ sống sót cuối cùng. Sau khi chị bỏ đi, biệt thự trở lại im lặng đến rợn người. Anh bước vào phòng, ngồi xuống bên giường, và tôi không chịu nổi nữa, bật khóc, lần đầu tiên sau chuỗi ngày dài chịu đựng. Anh đừng giết chị ấy, đừng biến mình thành kẻ giống như chị. Anh quay sang, ánh mắt hoang hoải, như vừa chết thêm một lần nữa. Vãn Hy, em nghĩ tôi còn phân biệt được trắng đen, đúng sai sao? Em nghĩ tôi còn là người biết đau à? Tôi gào lên, em không cần anh đúng sai. Em chỉ cần anh đừng hủy hoại chính mình. Anh có thể trả thù, có thể phá nát nhà họ Lâm, có thể khiến tất cả quỳ dưới chân anh, nhưng đừng để bản thân anh rơi xuống cái vực mà chị em đã rơi. Đừng gài lại cái bẫy mà chính anh đang mắc kẹt trong đó. Anh siết chặt vai tôi, ánh mắt đỏ ngầu, tôi đã rơi từ lâu rồi, em không thấy sao? Tôi đã chết từ cái đêm tai nạn năm ấy. Người đàn ông em yêu, anh ta không còn nữa. Tôi thì thầm, anh còn. Nếu không, đã chẳng run tay khi nhìn em khóc. Chúng tôi nhìn nhau rất lâu. Trong đôi mắt anh, tôi thấy cả bầu trời cũ. Nhưng cũng thấy máu. Thật nhiều máu. Tôi biết ván cờ máu này chưa đến hồi kết. Và tôi, có thể chính là con tốt bị hy sinh tiếp theo. Tôi chưa từng nghĩ có một ngày mình sẽ sợ người đàn ông mà mình từng yêu đến độ thề rằng nếu phải quay lại quá khứ, tôi vẫn sẽ chọn anh, dù có phải chết một lần nữa. Nhưng đêm hôm đó, trong không gian tối đặc như mực, tôi đã cảm nhận rõ ràng rằng người đang ở cạnh tôi không còn là chàng trai mang tên Dịch Tư Mặc năm nào, mà là một sinh thể khác, bị hun đúc bởi 7 năm hận thù, phản bội và đau đớn. Một con quái vật biết yêu nhưng không biết cách yêu, biết đau nhưng không biết cách tha thứ. Đêm đó bắt đầu bằng một tiếng sấm rền vang và kết thúc bằng tiếng máu nhỏ giọt trên sàn gỗ lạnh buốt. Tôi nhớ rõ từng giây từng phút vì nó đã khắc vào tâm trí tôi một nỗi sợ hãi không bao giờ có thể xóa mờ. Sau cuộc đối đầu với chị gái tôi, anh trở nên im lặng bất thường, không còn nói gì với tôi, không đến thư phòng cũng không ăn tối cùng tôi như những ngày trước. Chỉ là ánh mắt anh, mỗi lần nhìn tôi, đều như mang theo một cơn bão, dữ dội,
phức tạp và mệt mỏi đến cùng cực. Tôi từng nghĩ đó là ánh mắt của người đàn ông vẫn còn yêu, nhưng hóa ra tôi nhầm, đó là ánh mắt của một kẻ đang cố kìm nén bản năng giam giữ, chiếm đoạt và trừng phạt. Đêm đó, tôi thức trắng, ngồi bên cửa sổ, nhìn cơn mưa dày đặc như màn nước đang nuốt chửng mọi ánh sáng, trong lòng ngổn ngang một nỗi bất an khó gọi tên, cho đến khi tiếng cửa phòng bật mở, không một lời báo trước, tôi giật mình quay lại, thấy anh đứng đó, áo sơ mi trắng đã cởi cúc gần hết, ướt mưa, tóc rối bời, đôi mắt đỏ như vừa trải qua một cuộc vật lộn dữ dội với nội tâm. Tôi chưa kịp phản ứng thì anh đã bước tới, chặn giữa tôi và cửa sổ, một tay kéo mạnh vai tôi khiến tôi ngã vào lòng anh, giọng anh khàn đặc, tại sao em vẫn chưa rời đi? Tôi nghẹn lời, cố giữ bình tĩnh, vì em không muốn chạy trốn. Nếu anh muốn trừng phạt, em ở đây, không cần anh phải đi tìm. Anh bật cười, nụ cười không vui, em tưởng ở lại là dũng cảm à? Không, là ngu ngốc. Em không biết mình đang đối diện với cái gì đâu. Tôi nhìn sâu vào mắt anh, không lùi bước, em biết chứ. Em đang đối diện với người đàn ông mà em từng yêu, và đang sợ đến mức không dám thừa nhận rằng anh cũng vẫn còn yêu em. Anh siết chặt vai tôi, đôi tay lạnh ngắt, gương mặt tiến sát đến mức hơi thở anh hòa vào da thịt tôi. Yêu. Em nghĩ thứ tình cảm này vẫn là yêu à? Tôi chỉ muốn kéo em xuống vực, để em biết cảm giác một kẻ bị phản bội, đau như thế nào. Tôi lắc đầu, thì thầm, vậy kéo em đi đi. Nhưng đừng tự dối mình nữa. Anh đẩy tôi mạnh lên giường, không dùng vũ lực thô bạo, nhưng đủ khiến tôi cảm nhận được sự mất kiểm soát trong hơi thở anh. Anh cúi xuống, đặt tay hai bên đầu tôi, thì thầm sát tai, Vãn Hy, tôi đã cố dừng lại, cố quên em, nhưng em lại đứng trước mặt tôi mỗi ngày, gọi tôi bằng cái tên không phải của tôi, nhìn tôi bằng ánh mắt tha thứ, khiến tôi phát điên. Tôi không biết là ai bắt đầu trước, là anh hay tôi, chỉ biết sau đó mọi thứ vỡ òa trong cơn cuồng loạn của một đêm không ánh trăng, nơi cảm xúc vỡ tung giữa yêu thương, thù hận và tuyệt vọng. Anh ôm tôi như thể chỉ cần lỏng tay một chút là tôi sẽ biến mất mãi mãi, còn tôi khóc trong im lặng như thể đang ôm lấy một kẻ đã chết từ lâu. Nhưng cái đêm đó không chỉ có nước mắt và xác thịt. Nó kết thúc bằng một tiếng đập cửa mạnh, tiếng người giúp việc hét lên rằng có kẻ lẻn vào biệt thự, và khi anh vùng khỏi người tôi, chạy ra hành lang, thì máu, thật sự, đã xuất hiện. Một trong những người cận vệ thân tín của anh ngã gục ở gần cổng sau, vết dao cắm thẳng vào bụng, còn hơi thở thoi thóp. Tay anh ta run rẩy đưa cho Dịch Tư Mặc một tờ giấy nhỏ được gấp làm tư, bên trong là dòng chữ viết bằng mực đỏ, mạng đổi mạng. Ván cờ kết thúc tại chính người anh yêu. Anh siết tờ giấy trong tay, mặt tái nhợt, rồi quay lại nhìn tôi như thể vừa tỉnh giấc mộng. Tôi đứng đó, áo ngủ rối bời, má còn chưa khô nước mắt, nhưng lòng bỗng run lên một cách lạ lùng. Tôi thì thầm là chị ấy, đúng không? Anh gật nhẹ, mắt không chớp, rồi bất ngờ ôm lấy tôi siết mạnh, môi run rẩy như chưa bao giờ biết sợ. Em không được rời khỏi mắt tôi một giây nào nữa, Vãn Hy. Không phải vì tôi lo em chạy, mà vì từ giờ, bất cứ ai chạm vào em, đều đang nhắm thẳng vào tim tôi. Tôi không biết là đau hay hạnh phúc khi nghe câu đó. Tôi chỉ biết, từ đêm hôm ấy, tôi không còn là một người vợ tự do trong cuộc hôn nhân giả dối này nữa. Tôi là người bị giam giữ, giam trong tình yêu, giam trong thù hận, và giam trong cái tên Lâm Vãn Hy, người có thể trở thành viên đá cuối cùng khiến ván cờ máu này sụp đổ. Có những khoảnh khắc trong đời người ta phải đứng trước một ngã rẽ không có đường lui, nơi không còn đúng sai, không còn trắng đen rõ ràng, mà chỉ còn lại một câu hỏi duy nhất, mày muốn giữ mạng sống của người mày yêu, hay giữ lại nỗi hận đã nuôi lớn mày suốt 7 năm qua? Đó là lúc lý trí không còn tiếng nói, khi bản năng yêu thương bị bóp méo bởi những lớp máu khô đóng thành vết sẹo trong tim. Và Dịch Tư Mặc, người đàn ông từng được tôi xem là chốn bình yên duy nhất trong thế giới hỗn loạn này, giờ đây đang phải đối mặt với chính lựa chọn như thế. Sau cái đêm máu đổ ngoài cổng sau và lời đe dọa đẫm máu của Lâm Tư Tuyền được gửi đến tận tay anh, toàn bộ biệt thự được siết chặt an ninh, mọi cánh cửa đều có camera giám sát,
vệ sĩ thay ca liên tục, còn tôi không khác gì một tù nhân, không được phép ra khỏi nhà, không được phép cầm điện thoại, thậm chí đến cả email cá nhân cũng bị khóa hoàn toàn. Dịch Tư Mặc bảo, chỉ cần tôi quay lưng 1 phút, bọn chúng sẽ giết em. Nhưng tôi biết, đó không chỉ là lời cảnh báo, đó là mệnh lệnh, và tôi bị yêu đến mức trở thành một điểm yếu chết người, chính thức trở thành con tin của ván cờ, mà anh là người cầm quân lẫn người đặt cược. 3 ngày sau vụ đột nhập thất bại, Dịch Tư Mặc nhận được một cuộc điện thoại ngắn từ một số lạ. Anh không nói nhiều, chỉ đáp đúng 2 từ, tôi đến. Rồi cúp máy, lên xe, và biến mất suốt 6 giờ đồng hồ không một lời giải thích. Tôi lo lắng đến độ không thở nổi, vì tôi cảm nhận rõ thứ gì đó đang dịch chuyển trong bóng tối, như một con dã thú sắp vồ mồi, và tôi, chẳng hiểu sao, lại có cảm giác mình chính là con mồi đó. Khi anh quay về, gương mặt anh trắng bệch, trên tay không có máu, nhưng trong ánh mắt là một cuộc tàn sát vừa xảy ra mà không ai ngoài anh biết. Tôi lao đến, hỏi anh đã đi đâu, đã gặp ai, có bị thương không, nhưng anh không trả lời. Anh chỉ nhìn tôi rất lâu, như thể muốn in sâu từng chi tiết trên khuôn mặt tôi vào trí nhớ. Rồi anh hỏi, nếu có một ngày, tôi phải chọn giữa việc cứu em hay giết kẻ đã giết cha mẹ tôi, em muốn tôi làm gì? Tôi sững sờ, không phải vì câu hỏi ấy quá tàn nhẫn, mà vì nó quá thật. Tôi siết chặt tay, giọng run run, em muốn anh sống, chứ không phải biến thành một kẻ giết người. Anh bật cười, tiếng cười nghẹn như máu dâng lên cổ, tôi đã là kẻ giết người từ lâu rồi, Vãn Hy à, em chỉ chưa nhìn thấy xác chết thôi. Rồi anh rút từ túi áo ra một chiếc USB nhỏ, ném lên bàn, như thể vừa ném ra bản án tử cho chính mình. Trong đó là toàn bộ bằng chứng về việc Lâm Tư Tuyền cấu kết với giám đốc điều hành của cha em năm xưa, cắt phanh xe giết người, làm giả giấy tờ. Nếu tôi gửi nó ra ngoài, cả cô ta lẫn Lâm Quý đều chết. Nhưng nếu tôi không gửi, em sẽ là người chết tiếp theo. Tôi lặng người, môi tái đi, ý anh là, chị ấy đang dùng em để mặc cả. Anh gật, ánh mắt tối sầm như vực sâu, tôi vừa gặp cô ta chiều nay. Cô ta nói rõ, hoặc tôi phá hủy toàn bộ bằng chứng và tiếp tục im lặng, hoặc cô ta sẽ cho người xử lý em. Không là tai nạn, thì là biến mất. Không ai có thể tra ra được. Vì cô ta biết tôi, không dám mạo hiểm mạng sống của em. Tôi run rẩy, tay bấu chặt mép bàn, cảm giác như vừa rơi xuống một cái hố sâu không đáy. Đến nước này, tôi không còn là nhân vật phụ bị vạ lây nữa. Tôi là quân cờ chính giữa bàn cờ. Và tệ hơn nữa, tôi là con dao mà chị gái tôi đang đặt ngay cổ người đàn ông tôi yêu. Tôi bước đến trước mặt anh, ngẩng đầu nhìn sâu vào mắt anh có thể giết chị ấy, hoặc giết em. Nhưng nếu anh chọn im lặng, anh sẽ mất luôn phần người còn sót lại trong tim mình. Anh lắc đầu, ánh mắt như muốn rách toạc bầu trời đêm. Tôi không sợ mất phần người, tôi chỉ sợ mất em. Tôi gào lên, vậy giết em đi. Nếu anh nghĩ em là rào cản giữa anh và công lý, thì giết em đi ngay bây giờ. Anh đẩy tôi vào tường, siết chặt vai gằn từng chữ, đừng thách tôi Vãn Hy. Em không biết tôi đã từng giết bao nhiêu kẻ chỉ vì chúng đe dọa đến em. Tôi khóc, không phải vì sợ, mà vì đau. Vì một tình yêu đã biến dạng đến mức chỉ còn lại bạo lực và đổ máu. Trong giây phút đó, tôi nhận ra sự lựa chọn của anh không chỉ là giữa tôi và kẻ thù, mà là giữa phần người và phần quỷ trong chính trái tim anh. Và tôi là chiến trường cuối cùng. Đêm đó, anh không ngủ. Cả đêm ngồi trên ghế, tay cầm USB, mắt trống rỗng. Sáng hôm sau, khi tôi tỉnh dậy, anh đã không còn trong phòng. USB cũng biến mất. Nhưng tôi biết lựa chọn đã được đưa ra. Và một người, hoặc cả hai, sẽ không sống sót bước qua cánh cửa ngày mai. Tôi không rõ điều gì khiến một người đàn ông đã chết về cảm xúc bỗng quyết định làm lại một lễ cưới với người phụ nữ anh ta từng tuyên bố là kẻ thù. Nhưng tôi biết chắc rằng trong đêm đó, khi tôi mở mắt ra và nhìn thấy bộ váy cưới trắng muốt treo sẵn trong phòng, đôi giày ren lấp lánh và tấm thiệp được in với dòng chữ mạ vàng lễ tái hôn của Dịch Tư Mặc và Lâm Vãn Hy, trái tim tôi đã ngừng đập một nhịp.
không phải vì hạnh phúc mà vì sợ hãi. 3 ngày trước, anh biến mất cùng chiếc USB chứa toàn bộ bằng chứng tội ác của chị gái tôi, không một lời nhắn, không một dấu vết. Tôi tưởng anh sẽ ra tay, tưởng chị tôi sẽ trả đũa, tưởng máu sẽ đổ ngay đêm ấy, nhưng không, anh trở về vào rạng sáng, gương mặt không chút cảm xúc, bước thẳng vào phòng như một cơn gió lạnh, nhìn tôi đang co ro trên ghế, rồi trầm giọng, chuẩn bị đi. 3 ngày nữa, chúng ta làm lại đám cưới. Tôi tưởng anh đang đùa, nhưng nụ cười của anh, nếu có, chỉ là một đường cắt mỏng sắc lạnh trên gương mặt đầy tàn nhẫn. Anh không giải thích, không cần giải thích, anh chỉ ra lệnh, như mọi thứ trong tay anh đều đã được sắp đặt từ trước, kể cả ngày giờ chết của chính anh, hoặc tôi. Ngày hôm sau, báo chí nổ tung như một đám cháy giữa sa mạc. Trên mọi mặt báo, truyền hình, mạng xã hội đều tràn ngập tin tức tổng tài Dịch Tư Mặc tổ chức hôn lễ lại với vị hôn thê gây tranh cãi, sự trở về của kẻ phản bội hay sự tha thứ của một tình yêu không biên giới. Vị tiểu thư nhà họ Lâm, người từng gây tai tiếng với scandal tai nạn giao thông, giờ quay về trong vai trò cô dâu thứ hai. Dịch Thị có thực sự đang dùng hôn lễ để dọn dẹp quá khứ máu me. Tôi bị lôi ra mổ xẻ từng lời nói, từng hình ảnh cũ, từng cuộc điện thoại riêng tư, báo chí tìm cách khui lại quá khứ của tôi, của chị tôi, của cả cha tôi, và trong lúc hỗn loạn ấy, tôi nhận ra bàn tay nào đã âm thầm giật dây tất cả. Lâm Tư Tuyền. Chị không cần xuống tay giết tôi, chị chỉ cần để cả xã hội giết tôi bằng miệng lưỡi, bằng ánh mắt ghét bỏ, bằng cách đẩy tôi vào trung tâm cơn bão của dư luận, và để tôi bị dìm chết trong chính cái tên của mình, một cô dâu giả, một tội đồ mang danh thiên kim, một lá chắn che giấu máu tanh của Dịch Thị. Tôi đối diện với anh sau bữa tối hôm đó, khi cả biệt thự đều rơi vào im lặng, chỉ có tiếng mưa rơi như đếm ngược thời gian đến ngày hành hình. Tôi hỏi, anh định dùng đám cưới để kết thúc chuyện gì? Anh không trả lời ngay, chỉ rót rượu, ngồi xuống ghế, mắt nhìn ra cửa kính, làm đám cưới, để buộc chị cô phải ra mặt. Tôi khựng lại. Anh nói tiếp, chị cô không muốn tôi lấy cô. Cô ta sợ mất quyền kiểm soát, sợ tôi tuyên bố cô vô tội trước truyền thông, sợ tôi đưa cô lên vai trò người thừa kế danh chính ngôn thuận, và trên hết, sợ tôi yêu cô nhiều hơn thù hận. Tôi thì thầm, anh có yêu em không? Anh nhìn tôi rất lâu, như thể câu hỏi ấy là thứ duy nhất anh không thể trả lời bằng lý trí. Rồi cuối cùng anh chỉ nói, đêm đó, tôi đã chọn không gửi USB. Tôi chọn giữ em. Nhưng giờ mọi thứ đều không còn an toàn nữa. Cô ta đã hủy diệt em trước cả khi tôi kịp bảo vệ. Tôi bước đến, siết tay anh, em không cần anh bảo vệ. Em chỉ cần anh, đừng biến đám cưới này thành cái bẫy kết liễu tất cả. Anh bật cười, tiếng cười như tiếng dao cứa vào đá, muộn rồi. Ván cờ đã bày, và bản án máu đã viết dưới tên cô dâu. Tôi nín thở, ý anh là gì? Anh rút ra một phong bì đỏ, bên trong là một bản kế hoạch chi tiết, sơ đồ lễ cưới, danh sách khách mời, vị trí từng camera, thậm chí cả chỗ ngồi được cài GPS cho từng nhân vật. Giữa tất cả là bản mô tả hành động khẩn cấp nếu Lâm Tư Tuyền xuất hiện, lập tức phong tỏa tầng 2, dẫn Vãn Hy về phòng cách ly, cắt tín hiệu toàn bộ tầng 1, chuyển dữ liệu camera sang ổ độc lập và kích hoạt chế độ trừ khử A2. Tôi tái mặt, giọng nghẹn lại, anh sẽ giết chị ấy, ngay trong đám cưới. Anh gật đầu, không chớp mắt, phải kết thúc, ở nơi tất cả bắt đầu. Tôi ngồi sụp xuống. Váy cưới đã được chọn, nhẫn cưới đã chuẩn bị, nhưng thứ tôi mang không phải là tình yêu hay lời hứa, mà là bản án của một cuộc đời bị lôi vào chiến tranh không phải của mình. Tôi là cô dâu, nhưng là cô dâu đứng giữa vành móng ngựa. Đêm trước lễ cưới, tôi đứng trước gương, nhìn hình ảnh mình trong chiếc váy trắng lộng lẫy, mà thấy như thể đang khoác lên một bộ lễ phục hành quyết, nước mắt rơi không ngừng, nhưng tôi không biết là khóc cho chính mình, cho anh, hay cho đứa trẻ từng mơ về một lễ cưới thật sự. Tôi viết một bức thư, để lại trong ngăn kéo phòng anh, chỉ viết đúng một dòng, nếu ngày mai đẫm máu, xin hãy để người cuối cùng đổ máu, là em. Rồi tôi ra khỏi phòng, đi vào bóng đêm, nơi lễ cưới đã bắt đầu lên đèn.
và nơi bản án cuối cùng, đang chờ được tuyên dưới tên của một cô dâu, không bao giờ được chọn lựa điều gì cho chính mình. Không ai có thể ngờ được một lễ cưới được tổ chức giữa trung tâm thành phố, nơi truyền thông được mời đến quay trực tiếp, nơi mỗi vị khách đều là những nhân vật tầm cỡ trong giới tài chính và chính trị, nơi từng chiếc ly sâm panh đều được tính toán vị trí cẩn thận, lại trở thành sân khấu cho một bi kịch, khiến cả giới thượng lưu phải nín thở theo dõi từng giây, từng khoảnh khắc, nơi không còn danh xưng đám cưới thế kỷ, mà chỉ còn lại đúng một cụm từ sau này báo chí lặp lại hàng nghìn lần: đám cưới máu, hai cô dâu, một bản án và một phát súng chưa kịp nổ. Lúc tôi bước vào lễ đường, trong chiếc váy cưới trắng tinh, gương mặt được trang điểm nhạt, ánh mắt cố gắng che giấu nỗi sợ hãi dâng ngập, tôi cảm nhận rõ từng ánh mắt dõi theo mình đều mang theo hoài nghi và đánh giá. Người ta nhìn tôi không phải như một cô dâu hạnh phúc, mà như một con tốt vừa được đẩy lên đầu bàn cờ, chuẩn bị ngã xuống bất kỳ lúc nào nếu người cầm cờ lỡ tay hoặc cố tình. Dịch Tư Mặc đứng nơi cuối thảm đỏ, vest đen lịch lãm, ánh mắt không chớp khi nhìn thấy tôi. Nhưng trong sự bình tĩnh đó, tôi cảm nhận được một điều gì đó rất lạ, anh đang chờ một chuyện gì đó xảy ra. Và rồi nó xảy ra. Đúng vào lúc nhạc cưới dứt đoạn, mọi ánh mắt đổ dồn về phía tôi và anh, thì từ cuối sảnh tiệc, cánh cửa phụ bật mở, và một người phụ nữ bước vào, trong một chiếc váy cưới đỏ rực như máu. Tôi đứng chết chân, Dịch Tư Mặc nắm chặt tay. Còn toàn bộ khách mời, gần như đồng loạt quay người lại, kinh hãi. Lâm Tư Tuyền, chị gái tôi, bước vào lễ cưới của tôi, trong một chiếc váy cưới khác. Không phải để chúc mừng, mà để tuyên bố, cô dâu thật là tôi. Không ai nói gì trong vài giây đầu tiên. Chỉ có tiếng giày cao gót của chị vang lên trên sàn đá cẩm thạch, như từng nhịp chém vào không gian đầy nghẹt thở. Chị bước tới giữa lễ đường, dừng lại, môi mỉm cười: xin lỗi vì đến muộn. Tôi biết hôm nay là ngày trọng đại, nhưng có vẻ như người ta đã nhầm tên trên thiệp cưới. Một tràng xôn xao bùng lên, giới truyền thông không ngừng lia ống kính, MC đơ như tượng đá, còn tôi đứng chết lặng giữa lễ đường, từng câu từng chữ của chị rơi vào tai như kim đâm. Dịch Tư Mặc bước xuống bậc thềm, giọng anh trầm như kéo cả căn phòng rơi xuống vực: Lâm Tư Tuyền, cô đang làm gì? Chị không chớp mắt, ngẩng đầu: tôi đến để làm điều nên làm từ lâu, kết thúc ván cờ máu mà chính tôi đã khởi đầu. Rồi chị quay sang tôi, giọng ngọt như đường, nhưng lạnh buốt sống lưng: em gái, em từng hỏi tại sao chị lại thù em đến vậy. Giờ chị trả lời em, ngay tại đây, trước mặt người em yêu nhất. Tôi lùi lại một bước, mắt mở to: chị điên rồi. Đúng, chị đã điên từ khoảnh khắc cha cưng em hơn chị. Từ khi em được sống một cuộc đời đơn thuần, được yêu, được khóc, còn chị phải gánh nợ máu, gánh tham vọng, gánh cả tội ác của ông ấy. Em biết gì không, Vãn Hy? Cái đêm cha em chết, chính tay ông đã giao bản kế hoạch giết cha mẹ Tư Mặc cho chị. Chị làm, vì chị là đứa con đủ tàn nhẫn để cứu gia tộc. Tôi tái mặt, cả người lạnh toát. Còn Dịch Tư Mặc đứng lặng như bức tượng, đôi mắt rạn vỡ. Chị làm tất cả để giữ cho em nguyên vẹn. Em là phần trong sáng cuối cùng của nhà họ Lâm. Nhưng rồi, em cũng phản lại chị. Em yêu kẻ đáng ra phải chết. Em lấy hắn. Em dám tha thứ cho hắn. Em khiến chị không còn là gì cả. Chị siết chặt bó hoa cưới trên tay, rồi đột ngột vung mạnh, cánh hoa tung ra, để lộ khẩu súng gắn giảm thanh giấu bên dưới. Tiếng hét vang lên. Cảnh vệ chưa kịp phản ứng, thì chị đã dí súng vào đầu tôi. Và giờ, chị chỉ hỏi một lần cuối: Dịch Tư Mặc, anh chọn ai giữa tôi và nó? Cả khán phòng im lặng đến tuyệt đối. Tôi nhắm mắt, chờ tiếng súng, nhưng nó không đến. Chỉ có tiếng giày bước chậm rãi của Dịch Tư Mặc. Anh đi đến giữa tôi và chị, giọng bình thản: tôi chọn máu. Nhưng không phải máu của Vãn Hy, cũng không phải máu của cô. Anh rút ra chiếc USB từ túi trong áo vest, giơ lên giữa hàng trăm con mắt đang dõi theo. Bên trong đây là sự thật. Người ra lệnh giết cha mẹ tôi không phải Lâm Tư Tuyền. Tôi chết lặng, còn chị bật cười. Anh cuối cùng cũng biết rồi à? Ừ, anh gật đầu.
chính cha em là người giết họ, còn cô chỉ là công cụ. Chị run tay, súng rơi xuống sàn. Rồi chị ngẩng đầu, mắt đỏ hoe, vậy giờ, anh định làm gì? Tha cho tôi, hay kết liễu luôn? Anh cúi xuống nhặt súng, rồi quay lưng nắm tay tôi đã tha. Ngay khi cô bước vào lễ đường, không phải để giết, mà để được tha. Chị không nói gì nữa, chỉ lùi lại, như một cô dâu thua cuộc, trong bộ váy cưới đỏ rực máu, rời khỏi lễ đường như một bóng ma. Hôm đó, hôn lễ không hoàn thành, không có lời thề nguyền, không có nụ hôn, không có tiếng vỗ tay. Chỉ có những ánh mắt đẫm lệ và một cặp đôi đứng giữa chính vết nứt sâu nhất của tình yêu và thù hận, nơi cô dâu thật sự đã chọn yêu một người không thể yêu bình thường. Tôi chưa từng nghĩ có một ngày mình lại ngồi giữa căn phòng được lát gỗ đỏ sang trọng nhất, lò sưởi đang cháy âm ỉ, rèm cửa khép hờ như chặn cả thế giới lại phía sau. Còn tôi, cùng Dịch Tư Mặc, đối diện nhau trong im lặng suốt 3 giờ đồng hồ chỉ để mở một chiếc USB đã suýt khiến biết bao mạng người đổ máu. Trong đó có cả tôi, chị tôi, và cả anh, người đàn ông từng thề rằng chỉ cần tìm được kẻ đã giết cha mẹ mình, anh sẽ không tiếc bất cứ thứ gì, kể cả chính linh hồn anh. Nhưng khi anh mở đoạn ghi âm cuối cùng trong chiếc USB, khi giọng nói của ông Lâm, cha tôi, vang lên trong sự bình thản lạ thường, nếu con nhận được đoạn ghi âm này, chứng tỏ tao đã chết. Nhưng con phải nhớ, người ta chết vì bảo vệ một đế chế thì không cần được hiểu, chỉ cần được tiếp tục. Thì tôi nhận ra điều anh đang tìm không còn là sự thật nữa, mà là câu trả lời cho một đời người đã bị tước mất quyền lựa chọn từ quá khứ. Bên trong chiếc USB không chỉ có bằng chứng chị tôi bị ép làm tay sai, mà còn là toàn bộ thư từ, đoạn ghi âm, nhật ký điện tử giữa cha tôi và đối tác, trong đó hé lộ một bí mật đen tối hơn tất cả. Dịch Gia và Lâm Gia từng là đối tác ngầm trong ngành tài chính ngầm quốc tế, và cái chết của cha mẹ anh là hành động dọn sạch hậu họa để che giấu đường dây rửa tiền xuyên biên giới. Tôi không dám thở khi đọc đến đoạn cha tôi nói, Dịch Tuấn Quân quá sạch, quá lương thiện. Nếu để hắn đi tiếp, cả đế chế sẽ sụp đổ, nên phải dừng. Và thằng bé Dịch Tư Mặc, nó sẽ không bao giờ tìm ra sự thật. Vì nếu tìm thấy, nó sẽ chết trong sự oán hận, không còn ai để oán. Tôi quay sang nhìn Dịch Tư Mặc, người vừa 1 giờ trước vẫn còn nắm tay tôi rất chặt giữa lễ cưới bị gián đoạn, nay ngồi chết lặng, mắt nhìn màn hình không chớp, tay siết lấy thành ghế đến trắng bệch. Anh không khóc, nhưng tôi biết nỗi đau lớn nhất là nỗi đau không có nước mắt. Em có biết, anh cất giọng, trầm và khản như kéo từ đáy họng lên, tôi từng nghĩ nếu giết được Lâm Tư Tuyền, tôi sẽ cảm thấy nhẹ nhõm. Tôi từng mơ mình đứng giữa máu của cô ta mà không chớp mắt. Nhưng giờ thì, tôi nhận ra tôi đã giết quá nhiều người không đáng chết. Tôi khẽ lắc đầu, anh không phải là kẻ duy nhất gây ra chuyện này. Mọi sai lầm đều bắt đầu từ cha em, và kết thúc bằng sự im lặng của cả hai gia tộc. Anh cười, nụ cười như vỡ vụn, cha em sai. Nhưng cha tôi cũng sai. Ông ấy không hề quá sạch. Ông ấy biết, và ông ấy im lặng. Vì ông ấy tin thằng con trai sẽ dọn sạch hậu quả. Rồi anh đứng dậy, bước đến cửa sổ, nhìn mưa rơi không ngừng ngoài trời. Tội lỗi này không thuộc về một người, nó thuộc về cả một thế hệ. Câu nói ấy rơi vào lòng tôi như đá tảng. Phải, vì nếu chỉ một người sai, mọi chuyện đã kết thúc dễ dàng hơn. Nhưng khi tất cả đều góp phần tạo ra thảm kịch, thì không ai có quyền đứng ngoài cuộc. Tôi bước đến, đặt tay lên vai anh, chúng ta phải kết thúc nó, không bằng súng, mà bằng sự thật. Anh quay lại, nhìn tôi rất lâu, rồi khẽ gật, tôi sẽ tổ chức họp báo, công bố toàn bộ, không giữ lại gì, kể cả những đoạn ghi âm khiến cả hai gia tộc đều sụp đổ. Tôi hơi khựng lại, anh chắc chứ? Nếu anh làm vậy, cổ đông Dịch Thị sẽ không tha, nhà họ Lâm cũng sẽ không tha em. Anh nhìn tôi, không chớp, vậy thì để tôi gánh. Em đã gánh đủ rồi. Tôi suýt bật khóc. Không phải vì sợ, mà vì lần đầu tiên sau bao năm yêu trong bóng tối, tôi thấy ánh mắt anh không còn là của một kẻ mang thù, mà là của một người biết yêu bằng cách buông bỏ. Nhưng buổi họp báo chưa kịp diễn ra,
thì tin tức về chị tôi tràn ngập khắp nơi. Lâm Tư Tuyền mất tích. Người cuối cùng nhìn thấy chị là một vệ sĩ tại bãi đỗ xe. Camera ghi lại hình ảnh chị mặc áo đen, đội mũ, bước lên xe lạ rồi mất hút. Không ai liên lạc được, không ai biết chị đã đi đâu. Nhưng tôi biết chị không trốn, chị đang chờ. Đêm đó, tôi nhận được một bức thư viết tay, nét chữ run rẩy của chị. Em từng nói chị là kẻ cướp mạng người em yêu. Nhưng em sai, chính cha đã giết họ. Còn chị chỉ là kẻ được sinh ra để thực hiện điều tra không dám tự tay làm. Hôm nay chị rời đi, không phải để trốn, mà để giữ lại chút phần người cuối cùng trong trái tim em. Hãy sống như chưa từng có chị trên đời, vì chị chưa từng được chọn là con người. Chị chỉ là cái bóng mà em phải bước qua. Tôi đọc xong và khóc. Còn Dịch Tư Mặc lần đầu tiên quỳ xuống, bật khóc không thành tiếng. Không ai nghĩ Dịch Tư Mặc, tổng tài lạnh lùng bậc nhất châu Á, kẻ từng thao túng cả thị trường tài chính bằng một cái nhếch môi, lại chọn một buổi sáng thứ hai ảm đạm để tự mình bật livestream trên nền tảng toàn cầu, đối diện với 67 triệu người đang theo dõi trực tiếp, trong khi bên cạnh anh không có luật sư, không có truyền thông chính thống, không có cổ đông hay thư ký. Chỉ có một cái máy quay, một chiếc ghế gỗ đơn giản và một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng, không còn đeo đồng hồ vàng hay cài áo thương hiệu, chỉ ngồi đó, tay cầm bản sao hồ sơ điều tra của chính gia tộc mình, ánh mắt đen sâu không đáy, giọng nói trầm thấp nhưng rõ ràng. Xin chào, tôi là Dịch Tư Mặc. Hôm nay tôi không nói với tư cách tổng giám đốc, mà là tư cách một người con trai mất cha mẹ trong một vụ giết người, và tư cách của một kẻ đã đi lạc trong bóng tối quá lâu. Tôi ngồi cách anh vài mét, trong phòng bên cạnh, tay nắm chặt, không dám thở mạnh, bởi tôi biết từng từ anh sắp nói ra không chỉ phá hủy đế chế mà anh gây dựng, mà còn có thể đưa anh vào tù. Hoặc tệ hơn, kết thúc bằng một phát đạn từ những kẻ trong bóng tối đang theo dõi từng nhịp thở anh. Nhưng anh vẫn nói, từng câu, từng chữ, không né tránh. Năm tôi 18 tuổi, cha mẹ tôi chết trong một vụ tai nạn. Cảnh sát nói là tai nạn phanh xe, nhưng tôi biết không phải. Suốt 10 năm qua, tôi đã lần theo từng dấu vết, thuê điều tra ngầm, mua lại hồ sơ cũ, thậm chí từng xâm nhập vào hệ thống nội bộ của các tập đoàn đối tác. Và tôi tìm ra sự thật, người ra lệnh giết họ là đối tác cũ của gia tộc chúng tôi, mà cụ thể là cha của người con gái tôi yêu. Một tiếng xôn xao nổ ra từ khắp nơi, các nền tảng nổ tung vì bình luận. Tôi cảm nhận được dòng tin nhắn dồn dập như nước lũ, nhưng Dịch Tư Mặc không dừng lại. Nhưng đây không phải lời buộc tội, đây là lời thú tội. Vì trong quá trình tìm kiếm sự thật, tôi đã giết nhiều người, giết cả những người chỉ là công cụ. Tôi biến mình thành ác quỷ để theo đuổi công lý, cho đến khi nhận ra, công lý không dành cho kẻ dùng máu để thanh lọc máu. Tay anh run, nhưng giọng vẫn giữ nguyên. Anh đưa ra bản sao ghi âm, công khai toàn bộ email, tin nhắn, thậm chí video clip xác nhận những cái tên từng bị biến mất trong quá trình anh điều tra. Tôi không trốn, tôi sẵn sàng chịu tội, không phải vì tôi hối hận, mà vì tôi không muốn cô ấy phải mang tội cùng tôi. Đến đây, anh ngẩng đầu, mắt hướng thẳng vào ống kính. Cô ấy tên là Lâm Vãn Hy, là người từng bước vào cuộc đời tôi như một cơn mưa. Và rồi, cô ấy cũng là người cuối cùng giữ lại chút phần người còn sót lại trong tôi. Cô ấy không đáng phải trả giá cho những gì cha mình làm, và càng không đáng bị kéo xuống hố cùng tôi. Nếu các người cần một bản án, thì đây, tôi sẵn sàng ký. Nhưng tha cho cô ấy chỉ yêu sai người. Tôi bật khóc. Trong phòng bên cạnh, tôi muốn lao ra ôm anh, muốn hét lên rằng đừng làm vậy, đừng lôi hết mọi thứ ra giữa thế giới điên cuồng này, đừng tự tay phá hủy tất cả. Nhưng tôi biết đó là cách anh lựa chọn để kết thúc, không bằng máu, mà bằng sự thật. Và khi anh đọc đến lời cuối cùng, tôi tên là Dịch Tư Mặc, và đây là toàn bộ tội lỗi của tôi. Tôi không cần được tha thứ, tôi chỉ cần được lắng nghe. Thì chính khoảnh khắc đó, tiếng súng vang lên. Một tiếng nổ khô khốc, không ai kịp phản ứng, kính vỡ tan,
Tiếng hét vang lên từ đội kỹ thuật và tôi không nghĩ ngợi lao ra từ cửa phòng bên cạnh, chắn trước người anh bằng cả cơ thể mình. Viên đạn xuyên qua vai trái tôi. Cảm giác đầu tiên không phải là đau mà là lạnh, cực kỳ lạnh, như thể toàn bộ máu trong người tôi bị rút ra chỉ trong một giây. Tôi ngã xuống sàn, mắt nhìn lên trần nhà, mọi thứ chao đảo. Có tiếng hét, tiếng anh gào lên Vãn Hy. Rồi tay anh ôm lấy tôi, thật chặt. Máu thấm ra từ áo cưới tôi vẫn còn mặc. Và rồi, tôi cười, cười giữa máu. Cười vì cuối cùng, chúng tôi cũng có được điều duy nhất chưa từng có từ đầu câu chuyện này, sự thật, và nhau. Tôi mấp máy môi, em vẫn còn sống. Chỉ là hơi đau. Anh siết chặt tay, mắt đỏ hoe, em đừng nói như lời chăn chối. Đừng nhắm mắt, anh sẽ đưa em đi bệnh viện. Ngay. Tôi lắc đầu, không, trước khi em ngất, hãy hứa với em. Đừng rút lại lời thú tội. Đừng để máu của em vô nghĩa. Anh không trả lời, chỉ ôm tôi và tiếp tục livestream. Tiếng còi xe cứu thương vang lên, đội bảo vệ tràn vào. Nhưng tôi biết từ nay trở đi, không còn ai có thể chối bỏ những gì đã xảy ra. Lời thú tội ấy đã được viết bằng máu và ký tên bởi một người con gái bước ra từ hôn lễ để trở thành người giữ lại phần người cuối cùng cho kẻ từng được nuôi lớn bằng thù hận. Khi tôi tỉnh dậy, mọi thứ xung quanh đều trắng xóa. Mùi thuốc sát trùng xộc vào mũi, ánh đèn mờ mờ trần nhà khiến tôi chớp mắt liên tục, đầu đau như búa bổ, như có hàng ngàn kim châm vào từng neuron thần kinh, và cổ họng khô khốc đến mức không thốt ra nổi một chữ nào. Tôi cố gắng nâng tay lên, nhưng cả cơ thể nặng như đá, cảm giác giống như vừa chết đi rồi sống lại, chỉ còn phần hồn chưa hoàn toàn nhập lại với xác. Tôi không biết mình đang ở đâu. Tôi không nhớ chuyện gì đã xảy ra. Tôi chỉ có một ký ức duy nhất còn sót lại là một màu đỏ. Rất nhiều màu đỏ. Nhưng không biết của ai, không biết vì sao. Khi y tá phát hiện tôi đã tỉnh, cô ấy vội vã gọi bác sĩ. Họ vào kiểm tra, hỏi tôi tên gì, hỏi tôi có nhớ ngày tháng hiện tại, có nhận ra ai không. Tôi ngập ngừng hồi lâu rồi lắc đầu. Trống rỗng. Một khoảng trống lạnh lẽo bủa vây lấy tôi, như thể ký ức bị ai đó dùng lưỡi dao cắt phăng đi, không để lại dấu vết, không hề có tiếng động. Tôi hỏi khẽ, tôi là ai? Họ nhìn nhau. Người bác sĩ già nhẹ giọng, cô là Lâm Vãn Hy. Cô gặp tai nạn do đỡ một viên đạn trong sự kiện livestream của một doanh nhân tên là Dịch Tư Mặc. Tôi chớp mắt. Cái tên ấy, Dịch Tư Mặc, không gợi lên gì trong tôi. Không một hình ảnh, không một âm thanh, không một ký ức. Trái tim tôi không đập nhanh hơn, không hề loạn nhịp. Nó chỉ im lặng. Giống như tất cả những gì từng tồn tại giữa tôi và cái tên đó đã bị ai đó xóa sạch chỉ bằng một lần chạm. Và đó là lúc tôi biết tôi mất trí nhớ. Cả tuần sau đó, tôi vẫn nằm trong phòng ICU, được theo dõi sát sao, được chăm sóc đặc biệt bởi đội ngũ bác sĩ hàng đầu do ai đó chi trả. Nhưng người đó chưa một lần xuất hiện, không một tin nhắn, không một hình ảnh, không có hoa, không có ai ngồi bên giường. Tôi nắm tay và nói rằng tôi từng rất quan trọng. Tôi hỏi y tá, người tên Dịch Tư Mặc đâu rồi? Cô ấy im lặng một lúc rồi chỉ trả lời, anh ấy đã biến mất. Tôi gặng hỏi, biến mất là sao? Nghĩa là, sau buổi livestream ấy, anh ta bị truy nã vì tội tiết lộ tài liệu mật, nhận tội giết người, phá hoại tài sản và chống lại hệ thống tài chính ngầm. Nhưng khi cảnh sát đến, anh ta đã rời đi. Đến giờ, không ai biết anh ta ở đâu. Tôi gật đầu, cảm giác như đang nghe kể chuyện của người khác. Tên của tôi, tên của anh, tất cả chỉ là dữ kiện trên một mặt báo cũ kỹ. Không gắn với tim, không gắn với máu. Tôi không thể hiểu tại sao tôi lại liều mạng đỡ đạn cho người đàn ông ấy. Tôi không hiểu tại sao anh ấy lại thú tội để cứu tôi. Tôi chỉ biết nếu có ai đó từng yêu tôi đến vậy, tại sao bây giờ tôi chỉ thấy một mình. Bác sĩ nói tình trạng của tôi là mất trí nhớ do chấn thương kết hợp rối loạn cảm xúc cấp tính. Có thể sẽ hồi phục, cũng có thể không. Có thể tôi sẽ nhớ lại tất cả vào một ngày nào đó. Nhưng cũng có thể sẽ mãi sống với ký ức trống rỗng,
Như thể một đời người vừa bị reset và những yêu thương đau đớn từng tồn tại sẽ mãi bị lãng quên. Tôi cố tìm hiểu về Dịch Tư Mặc nhưng mọi thông tin đều bị gỡ bỏ. Toàn bộ video livestream bị xóa trên các nền tảng lớn, báo chí đưa tin ngắn gọn, gọi anh là tội phạm đang bị truy nã quốc tế, không ảnh, không dữ liệu. Như thể cả thế giới đang cố xóa dấu vết của anh, giống như trí nhớ của tôi. Và rồi tôi phát hiện ra một điều, người duy nhất còn giữ hình ảnh anh là tôi. Trong tim, dù không còn ký ức, mỗi lần nhắm mắt tôi lại thấy một đôi mắt rất đen rất sâu, nhưng đầy nỗi buồn. Tôi không biết là ai, nhưng tim tôi đau mỗi lần thấy đôi mắt đó. Và tôi linh cảm, tôi từng yêu người đó đến mức dùng cả sinh mạng để bảo vệ. Dù tôi không nhớ ra tên, dù tôi không biết lý do, tôi chỉ biết nỗi trống vắng trong tim mình chưa từng lấp đầy. Một đêm, tôi mơ thấy một cánh tay vươn ra từ bóng tối, ôm lấy tôi. Giọng nói trầm khàn thì thầm, Vãn Hy, đừng tha thứ cho anh, nhưng đừng quên anh. Tôi bật dậy, người ướt đẫm mồ hôi. Tôi không biết đó là mơ hay là ký ức, nhưng cái tên đó lại vang lên rất rõ. Dịch Tư Mặc. Tôi thầm thì tên ấy giữa màn đêm lạnh ngắt, như gọi một hồn ma không rõ mặt. Và tôi biết, dù tôi có mất trí nhớ, thì niềm tin đã từng có trong tôi vẫn chưa hoàn toàn mất đi. Chỉ là người đặt nó vào tim tôi không còn ở đây để giữ lấy nữa. Ban đầu, chúng chỉ là những mảnh vỡ mờ nhạt trong giấc mơ. Một bàn tay vươn ra giữa biển lửa. Một người đàn ông ngồi sau song sắt với ánh mắt không khóc nhưng ứa máu. Một chiếc váy cưới nhuốm đỏ. Một giọng nói vang lên từ xa, xa đến mức tôi không phân biệt nổi nó từ ký ức hay từ một thế giới khác. Nếu em không nhớ gì nữa, thì hãy sống tiếp, vì em đã từng chết một lần rồi. Tôi giật mình tỉnh dậy giữa đêm, ngực thắt lại, mồ hôi lạnh túa ra như thể vừa bị ai đó lôi từ trong quan tài lên. Bác sĩ nói đó là phản ứng hậu chấn thương, nhưng tôi biết đây không phải phản ứng. Đây là ký ức của tôi đang trở về. Không phải theo trật tự, mà như một cơn bão đen thốc thẳng vào não. Những ngày sau đó, tôi bắt đầu thấy những hình ảnh rời rạc mà không ai giải thích được. Trong gương, tôi thấy mình cười với một người đàn ông tôi không biết tên, nhưng lòng tôi thắt lại khi đôi mắt ấy nhìn tôi, như thể cả vũ trụ từng bị bỏ rơi trong đôi mắt đó. Trong hành lang bệnh viện, tôi bước qua một ô cửa và bỗng nghe thấy tiếng súng, tiếng la hét, tiếng tôi gào lên, đừng giết anh ấy. Rồi chỉ còn im lặng. Tôi sợ ngủ. Mỗi giấc mơ là một hố sâu không đáy. Và trong những hố sâu ấy, tôi dần thấy mình không phải là kẻ vô tội. Tôi thấy chính tôi đã cầm súng. Tôi thấy chính tôi đã đẩy ai đó khỏi vách đá. Tôi thấy máu bắn lên mặt tôi, và tôi không khóc. Tôi thấy tôi không phải là tôi như tôi tưởng. Có một giấc mơ đặc biệt lặp đi lặp lại suốt 3 đêm liên tiếp. Tôi mặc váy cưới, đứng trên mái một tòa nhà cao tầng. Bên dưới là đám đông. Bên cạnh tôi là một người đàn ông trong vest đen, gương mặt bị che bởi ánh sáng chói gắt từ hoàng hôn. Anh ta nắm tay tôi, rồi nói, nếu em nhảy, mọi tội lỗi sẽ kết thúc. Còn nếu em quay đầu, chúng ta sẽ bắt đầu từ máu. Tôi không biết tôi đã chọn gì, vì luôn tỉnh dậy đúng lúc đó. Nhưng trong lòng, tôi biết tôi từng đứng trước sự lựa chọn đó rồi. Và tôi đã chọn máu. Một ngày nọ, tôi lần mò lên tầng thượng của bệnh viện. Không ai ngăn tôi. Tôi đứng giữa bầu trời xám, gió táp vào mặt, mắt nhắm lại. Trong khoảnh khắc đó, từng hình ảnh quay về như một đoạn phim bị tua ngược. Tôi gặp anh lần đầu trong đêm mưa. Tôi được anh đưa đi cấp cứu khi bị chính chị gái hãm hại. Tôi quỳ dưới chân anh, xin anh tha cho chị mình. Tôi nói lời từ hôn, rồi bị kéo vào lễ cưới, rồi bị giằng xé giữa tình yêu và hận thù. Và sau cùng, tôi nhớ rõ ràng, tôi lao ra chắn đạn cho anh, vì tôi yêu anh. Nước mắt rơi, không còn đau nhói, mà là thứ bình thản như thể linh hồn. Tôi cuối cùng cũng trở về đúng vị trí nó từng bị xé rách. Tôi bước lùi một bước, rồi quay đầu, không nhảy, không chọn máu, mà chọn sống lại để tìm ra người đàn ông đã khiến tôi sẵn sàng chết đi. Dịch Tư Mặc.
Cái tên đó giờ đây không còn là dữ liệu vô cảm trên báo chí, mà là một phần trong nhịp tim tôi. Tôi trở về phòng bệnh, lục tung mọi thứ anh từng để lại. Tất cả đã bị xóa. Nhưng tôi tìm được một USB nhỏ được giấu trong mặt dây chuyền mà tôi đeo trên cổ từ ngày đầu nhập viện. Tôi không nhớ ai đã đeo nó cho tôi. Nhưng khi mở ra, trong đó chỉ có một đoạn ghi âm, Vãn Hy. Nếu em nghe được điều này, nghĩa là em vẫn sống. Và đó là điều duy nhất anh từng cầu nguyện. Anh không hy vọng em tha thứ cho anh. Anh chỉ hy vọng nếu em mất trí nhớ, thì ít nhất em cũng sống một cuộc đời không có máu. Nhưng nếu em nhớ lại, hãy đi về phía hoàng hôn thứ 13, nơi anh từng chôn giấc mơ. Tôi không hiểu hoàng hôn thứ 13 là gì, nhưng tôi biết tôi sẽ đi, bởi vì ký ức đã trở lại, không trọn vẹn, nhưng đủ để tôi biết người đàn ông ấy, dù là tội nhân hay anh hùng, là người duy nhất tôi từng yêu. Và nếu phải lội ngược máu để tìm lại anh, tôi vẫn sẽ đi, dù đoạn đường ấy có gãy lưng trời. Tôi đã nghĩ rằng hoàng hôn thứ 13 là một ẩn dụ, một phép ẩn dụ đẹp đẽ cho một khoảnh khắc tình yêu không bao giờ thành hiện thực, là cách anh nói về một điều chỉ có trong ký ức. Nhưng khi tôi lần theo mọi dữ kiện còn sót lại trong đoạn ghi âm, kết hợp với dữ liệu thời gian, tọa độ chèn trong USB và những ký ức rời rạc tôi vừa hồi phục được, tôi mới phát hiện ra hoàng hôn thứ 13 là một địa danh có thật. Một điểm cao nằm sát biên giới phía Tây, nơi có một ngọn đồi từng được đặt tên không chính thức bởi giới săn ảnh vì mỗi năm chỉ đúng 13 ngày, mặt trời sẽ lặn theo một góc rất hiếm, tạo nên cảnh hoàng hôn màu tím cho pha vàng đồng như cảnh phim giả tưởng. Ngày hoàng hôn ấy chỉ xuất hiện một lần trong tháng 6, kéo dài đúng 13 phút. Người dân gọi đó là hoàng hôn thứ 13, không ai biết ai đặt tên trước, chỉ biết cái tên ấy giờ đây như một tín hiệu được gửi từ trái tim anh đến tận cùng ký ức tôi. Tôi bắt xe, đi qua những đoạn đường núi gập ghềnh, mất hơn 8 tiếng, một phần vì thời tiết chuyển mưa bất ngờ, một phần vì chính tôi cũng không chắc mình có đủ can đảm để đi hết quãng đường ấy. Nhưng trong tim tôi, có điều gì đó đang dẫn dắt, không phải nỗi nhớ, mà là niềm tin. Tôi đến nơi khi trời vừa ngả chiều, gió mạnh đến lạnh buốt, đỉnh đồi hoang vu, không ai ở lại lâu. Nhưng khi tôi bước chân lên bãi đất nhỏ nhìn xuống vực thẳm, nơi được gọi là góc hoàng hôn thứ 13, tôi thấy có một người đang đứng đó. Lâm Tư Tuyền, chị mặc áo choàng đen dài, tóc buộc thấp, đứng xoay lưng về phía tôi, như thể đã biết chắc tôi sẽ đến. Tôi sững người, không biết là mơ hay thực, nhưng tim tôi vẫn đập, không phải vì sợ, mà vì nỗi đau cũ trở về, như một vết thương chưa từng khô miệng. Chị quay lại, mắt không còn ánh nhìn kiêu hãnh như xưa, chỉ còn sự lặng lẽ khiến người ta cảm giác chị không còn là người mang dã tâm nữa, mà là một hồn ma đã mòn hơi giữa hai bờ thiện, ác. Em đến rồi, chị khẽ nói. Anh ấy biết em sẽ đến, nên để lại cái này. Chị đưa tôi một chiếc hộp gỗ nhỏ, rất nhẹ. Tôi mở ra, bên trong chỉ có một tờ giấy viết tay, dòng chữ siêu vẹo là bút tích của Dịch Tư Mặc. Nếu em đến được đây, nghĩa là em đã sống. Còn nếu em không bao giờ đến, thì bức thư này cũng sẽ tan trong gió như anh từng tan trong máu. Anh không cầu em nhớ lại, chỉ cầu nếu có ngày em bước chân đến hoàng hôn thứ 13, thì em hiểu đó là nơi anh chôn giấc mơ. Giấc mơ được yêu em mà không cần thù hận. Giấc mơ được sống bên em một ngày không có máu. Nhưng không kịp, anh đi trước, em đừng tìm. Vì nếu em tìm, em sẽ đau hơn cả lúc mất ký ức. Vì anh không phải là anh nữa. Anh đã không còn là người em từng yêu. Tôi siết chặt lá thư. Gió thổi mạnh. Mắt tôi ướt từ lúc nào. Chị bước đến bên tôi, giọng trầm như kể chuyện xưa. Anh ấy từng đứng đây. Vào đúng hoàng hôn thứ 13 năm ngoái. Một mình, anh để lại thư, rồi biến mất. Không ai gặp lại. Nhưng anh biết nếu có một người đến đây, thì chỉ có thể là em. Tôi hỏi khẽ, chị, tại sao chị lại ở đây? Chị biết em sẽ đến. Chị cười buồn ngẩng mặt nhìn trời, không. Chị không biết, chị chỉ hối hận và chờ may mắn. Vì chị nợ cả hai người một lời thú tội.
Tôi siết nắm tay, chị nợ em một ký ức, một đời người. Chị biết, giọng chị run, và chị sẽ trả bằng sự thật cuối cùng mà ngay cả anh ấy cũng không dám nói với em. Tôi quay sang, chị nhìn tôi, mắt rớm nước. Chính chị là người báo với giới truyền thông về vụ livestream. Chị là người đã chỉ điểm để sát thủ tìm ra vị trí anh ấy. Nhưng chị không ngờ là em đỡ đạn. Tôi chết lặng, cả người như đóng băng. Chị gục đầu bật khóc, chị nghĩ nếu anh ấy chết thì mọi tội lỗi sẽ kết thúc. Chị chưa từng nghĩ em lại chọn đứng trước anh ấy. Chị tưởng em hận anh như chị từng hận cha. Gió thổi mạnh hơn. Tôi cảm giác lá thư trong tay như sắp bay mất. Nhưng không gì có thể bay xa hơn niềm tin bị phản bội. Tôi không nói, chỉ đứng đó, nhìn hoàng hôn đang chuyển dần sang tím cho. Chị bước lùi giọng nghẹn ngào, giờ em biết sự thật rồi. Em có thể chọn rời đi, quên hết. Nhưng nếu em còn tin, thì đi tiếp. Chị không đi cùng em được nữa, vì phần của chị đã kết thúc ở đây. Rồi chị rút ra một chiếc bật lửa, đốt lá thư thứ hai trong tay. Tôi không kịp ngăn, lửa bùng lên, cuốn lá thư cháy thành tro chỉ trong vài giây. Đó là bản sao lời trăn trối của cha. Chị nói, chị giữ lại suốt bao năm, nhưng không ai cần nữa. Vì người cần tha thứ, đã không còn. Tôi nghẹn ngào, em chưa từng ghét chị. Em chỉ ghét cái thế giới khiến chúng ta phải chọn giữa tình yêu và máu. Chị mỉm cười, một nụ cười mệt mỏi. Vậy đừng chọn nữa. Hãy tìm anh ấy, trước khi anh không còn muốn được tìm thấy. Chị rời đi, bóng chị nhỏ dần trên đỉnh đồi. Tôi đứng đó, một mình. Hoàng hôn tím cho nhấn chìm mọi thứ trong màu của chia ly. Tôi nhìn xuống vực sâu, không phải để nhảy, mà để hiểu nơi ấy là nơi anh từng chôn giấc mơ. Và tôi sẽ là người đào nó lên, dù bằng máu, dù bằng nước mắt, dù phải đi xuyên qua cả thế giới đang cố chối bỏ anh. Vì tôi biết chỉ cần còn gió mang mùi hoàng hôn ấy thì anh vẫn còn sống, ở đâu đó, vẫn chờ tôi. Tọa độ trong mảnh giấy được giấu phía sau bức thư của Dịch Tư Mặc là một dãy số tôi gần như bỏ sót, nhưng ánh sáng cuối hoàng hôn chiếu xuyên qua lớp giấy khiến nét mực lộ ra, mờ nhòe như một dấu vết vô tình còn sót lại trong hơi thở cuối cùng của một người đã biến mất. Dãy số đó, khi tôi nhập vào hệ thống định vị, chỉ đến một vùng nước cách bờ gần 80 hải lý, nằm ngoài tuyến đường du lịch, nơi chỉ có tàu đánh cá đi qua, và chẳng có gì ngoài nước biển, gió và sự cô lập tuyệt đối. Nhưng tôi biết, nếu anh đã chọn nơi đó, thì đó không phải là điểm vô nghĩa. Tôi thuê một thuyền cá nhỏ, lặng lẽ rời bờ lúc bình minh. Không ai đi cùng tôi, không ai biết tôi đi đâu. Cũng như không ai tin tôi có thể tìm được một người đàn ông đã bị cả thế giới gạch tên khỏi bản đồ nhân loại. Biển hôm đó không động, nhưng lòng tôi thì bão tố. Mỗi nhịp tim là một câu hỏi, anh còn sống không? Nếu còn, anh có muốn gặp lại tôi không? Nếu không, liệu tôi có sẵn sàng tìm thấy xác anh không? Nhưng khi thuyền đến gần tọa độ, tôi nhìn thấy nó, một chiếc du thuyền cũ kỹ, không treo cờ, không đèn hiệu, nằm trơ trọi giữa biển lớn như một hồn ma bằng kim loại, im lặng, chờ một linh hồn đến đánh thức. Tôi leo lên, không ai ngăn tôi, không tiếng động, không âm thanh động cơ. Chỉ có tiếng sóng vỗ nhẹ vào mạn thuyền và tiếng gió lùa qua bong tàu. Tôi bước vào khoang chính, từng bước nặng trĩu, đèn không sáng. Không khí ngột ngạt, mặn chát và lạnh đến mức khiến tim tôi se lại. Tôi gọi Dịch Tư Mặc, không tiếng trả lời, chỉ có tiếng sóng. Tôi bước sâu vào, mỗi căn phòng trống rỗng, một chiếc đàn piano phủ bụi, một cốc trà nguội, một quyển sách mở dở, tội ác và hình phạt. Rồi, tôi thấy anh ngồi quay lưng về phía tôi, trên chiếc ghế đơn trước cửa sổ nhìn ra biển, thân hình gầy hơn tôi nhớ, tóc dài hơn, áo sơ mi lấm bụi muối, như thể đã ngồi đó qua 10 mùa gió mà không ai đến lay gọi. Tôi đứng sau lưng anh nghẹn lời. Cuối cùng, tôi khẽ hỏi, anh định ngồi đây bao lâu nữa? Anh không quay lại, chỉ thở ra thật nhẹ. Anh từng nghĩ sẽ ngồi đến khi không còn nhớ nổi em là ai. Tôi tiến thêm một bước,
Vậy giờ anh có còn nhớ không? Anh im lặng rất lâu. Rồi khẽ, anh không bao giờ quên. Vì anh chưa bao giờ được phép quên người đã đỡ viên đạn đáng ra bắn vào trái tim anh. Tôi rùng mình. Gió ngoài khơi thổi mạnh. Tôi vòng lên, đứng trước mặt anh. Và khi ánh mắt chúng tôi chạm nhau, thế giới vỡ òa. Đó vẫn là anh. Nhưng không còn là tổng tài lạnh lùng ngồi trên đỉnh quyền lực, mà là một người đàn ông tan nát, gãy vụn, và chỉ còn trái tim đang đập vì một điều duy nhất, tôi. Tôi không nói, chỉ bước tới, ôm anh thật chặt. Anh siết tôi vào lòng, cứng đến mức tôi tưởng như xương mình sắp gãy, nhưng tôi không muốn buông. Chúng tôi ngồi như thế thật lâu, cho đến khi anh hỏi, tại sao em lại tìm đến đây? Tôi ngẩng lên, vì anh từng bảo, nơi anh chôn giấc mơ, là nơi em sẽ tìm lại anh. Anh nhắm mắt, một giọt nước mắt rơi. Anh không khóc vì yếu đuối, mà vì không ngờ, sau tất cả, tôi vẫn đến. Anh từng cầu mong em đừng nhớ lại. Vì nếu em nhớ, em sẽ đau hơn gấp trăm lần. Em đã đau. Tôi siết tay. Nhưng đau mà không biết mình vì ai, còn kinh khủng hơn. Anh bật cười. Lần đầu tiên sau tất cả, tôi thấy anh cười. Rồi bất ngờ, anh quỳ xuống, ngay tại sàn gỗ, giữa mùi muối mặn và tiếng sóng biển. Không nhẫn, không hoa. Chỉ có đôi mắt đen như đá quý ánh lên dưới ánh trăng. Lâm Vãn Hy, anh từng cầu hôn em trong một lễ cưới đầy máu. Hôm nay, anh cầu hôn em, không máu, không oán hận. Chỉ có anh, và trái tim không còn gì để giấu. Tôi nghẹn ngào, không ai chứng kiến, không ai quay phim. Nhưng với tôi, đó là lời cầu hôn đẹp nhất thế gian. Tôi nắm lấy tay anh được. Em đồng ý. Nhưng chỉ khi tôi cúi xuống, nhìn thẳng vào anh. Chúng ta sống tiếp, không chạy trốn, không biến mất, không sợ quá khứ, không giấu nhau nữa. Anh gật đầu. Anh sẽ không trốn nữa. Chúng ta cùng trở về. Đêm đó, chúng tôi ngồi trên bong tàu, tay đan tay, nhìn bầu trời sao kéo dài đến tận chân trời. Không ai nói thêm lời nào. Vì tình yêu thật sự, không cần quá nhiều từ ngữ. Chỉ cần hai con tim còn đập vì nhau. Và sau tất cả, tôi nhận ra, tình yêu là khi ta có thể quay lại nơi người kia từng biến mất để cùng nhau xuất hiện trở lại. Sáng hôm sau, trời biển vẫn mù sương. Không ai lên tiếng. Chúng tôi ngồi bên nhau trên bong tàu, tay trong tay, như thể thời gian ngưng đọng sau lời cầu hôn đêm qua. Không nhẫn, không giấy tờ, không chứng kiến, nhưng tôi biết đó là lần đầu tiên tôi đồng ý với một người bằng cả trái tim, không vì trách nhiệm, không vì ép buộc, mà vì tôi đã thực sự nhìn thấy anh sau lớp vỏ quyền lực, lạnh lùng, bí mật, một người đàn ông mang trong tim vết cắt sâu hơn bất kỳ ai tôi từng biết. Chúng tôi định sẽ rời du thuyền lúc trưa, bắt đầu một hành trình mới, đối diện với tất cả những gì từng chôn vùi dưới máu, thù hận và ký ức. Nhưng khi tôi thu dọn đồ đạc, mở cánh cửa ngăn kéo cuối cùng trong khoang chính, một tiếng click vang lên rất nhỏ. Tôi tưởng là do chốt rỉ sét, nhưng ngay sau đó, một đèn đỏ nhỏ nhấp nháy bật sáng trên góc bàn và một giọng nói vang lên. Giọng nói ấy, tôi tưởng như đã vĩnh viễn không còn được nghe lại, ấm rõ và mang chút mệt mỏi pha lẫn bi thương. Nếu con nghe được điều này, nghĩa là cha đã không thể sống đủ lâu để kể hết sự thật. Tôi chết sững. Giọng nói ấy là của cha tôi. Lâm Thái Dương. Dịch Tư Mặc lao đến, ánh mắt tối sầm lại. Anh nhận ra nó. Tôi cũng nhận ra. Trong ký ức tôi, có một đoạn bỗng sáng bừng, như mảnh ghép cuối cùng của một trò chơi kéo dài mười mấy năm. Tôi đứng bên cửa kính phòng họp ngày xưa, thấy cha đưa một bản hợp đồng cho một người đàn ông mặc áo đen. Tôi hỏi cha đó là ai? Cha chỉ lặng lẽ trả lời, là người sau này con phải tự quyết định, yêu hay giết. Lúc ấy tôi không hiểu. Nhưng giờ thì tôi biết, người đó là Dịch Tư Mặc. Thiết bị phát tiếp, giọng cha trầm xuống, Tư Mặc không phải kẻ giết mẹ con. Cũng không phải người khiến công ty chúng ta sụp đổ. Là cha. Tất cả đều là cha. Tôi lảo đảo. Cả thế giới như đổ sập. Giọng cha run lên. Năm xưa, cha vay tiền của hắc thủ để cứu tập đoàn, nhưng không trả nổi. Chúng bắt cha lựa chọn, bán đứng cổ phần cho chúng, hoặc để một người chết thay.
Cha đã chọn để mẹ con tình cờ bị bắt cóc, nhưng cuối cùng là chính cha nhấn nút nổ. Tôi không thể thở, không thể chớp mắt, không thể hiểu được vì sao. Dịch Tư Mặc đứng bất động như hóa đá. Thiết bị tiếp tục phát, cha không đủ can đảm để thú nhận, nên đẩy tất cả sang Dịch ra, và khi Tư Mặc đứng lên phản kháng, chính cha là người làm giả hồ sơ, khiến hắn bị nghi giết người, khiến con nhìn hắn như kẻ thù suốt tuổi trẻ. Nhưng Tư Mặc chưa từng giết ai vì tư thù. Nếu hắn từng làm đổ máu, thì cũng vì bảo vệ con. Tôi ngã quỵ xuống sàn. Nước mắt tuôn ra không vì đau, mà vì tất cả niềm tin từng bị bóp méo. Tôi từng hận anh, từng muốn anh trả giá, từng nghĩ cha là người duy nhất còn lại bên tôi. Nhưng hóa ra, người tôi tin nhất lại là người đầu tiên đẩy tôi vào vực sâu. Thiết bị ngưng, một tiếng tạch vang lên, đèn tắt hẳn. Không ai nói gì. Tôi ngồi đó rất lâu, tay ôm đầu, lòng trống rỗng. Cuối cùng, tôi thì thầm, tại sao cha lại làm vậy? Dịch Tư Mặc bước đến, ngồi xuống cạnh tôi. Không nói, không trách, chỉ lặng lẽ đặt tay lên vai tôi. Tôi hỏi, anh biết không? Anh gật đầu. Biết từ 3 năm trước, nhưng không dám nói. Vì anh sợ em sẽ sụp đổ. Tôi nghẹn lời. Vậy tại sao anh không trả thù cha? Vì anh yêu con gái ông ấy. Anh trả lời, đơn giản đến nhói lòng. Và anh biết em sẽ hận chính mình nếu phát hiện anh là người kết thúc tất cả. Tôi ôm mặt khóc, không phải vì cha tôi sai, mà vì tôi đã sống 10 mấy năm với một quá khứ dối lừa, tin sai người, hận sai người, yêu sai cách và suýt nữa đánh mất người duy nhất chưa từng phản bội tôi. Trưa hôm đó, chúng tôi không rời du thuyền. Chúng tôi ngồi nhìn biển, lặng im, không ai muốn nói thêm gì. Nhưng trong lòng tôi, có điều gì đó đã vỡ, không phải tình yêu, mà là cái lồng giam ký ức. Và tôi hiểu, ký ức không tự trở lại. Nó chỉ chờ đúng khoảnh khắc để vỡ ra, bằng máu, bằng nước mắt, và bằng một giọng nói từ người không ngờ tới nhất. Cha tôi đã chết, nhưng ông để lại một lời nhắn có sức phá hủy, còn hơn bất kỳ viên đạn nào. Và từ hôm nay, tôi không còn là Vãn Hy của quá khứ nữa. Tôi là người biết rõ, mình cần phải sống thế nào để máu không còn phải rơi nữa. Chúng tôi rời du thuyền khi mặt trời lên cao, lòng vẫn còn chịu nặng bởi giọng nói đứt quãng của cha tôi trong thiết bị ghi âm đêm qua. Dịch Tư Mặc im lặng, ánh mắt anh như cạn đi một phần sự sống, như thể anh đã chờ suốt bao năm chỉ để tôi nghe được sự thật từ chính người cha ruột của mình. Giờ đây khi sự thật ấy đã được nói ra, anh không còn phải gồng lên làm người xấu trong mắt tôi nữa, nhưng cũng không còn chốn nào để trốn. Anh chỉ còn tôi và tôi chỉ còn anh. Con tàu đánh cá nhỏ đưa chúng tôi về hướng đất liền, đi qua một vùng biển gọi là đảo Gió, nơi được mệnh danh là khoảng lặng của bản đồ, vì không có sóng lớn, không có dân cư, chỉ có những bãi đá ẩn mình trong sương và gió biển quay cuồng suốt 4 mùa. Nhưng khi tàu đi ngang giữa vùng nước ấy, người lái tàu đột nhiên lùi ra sau, ánh mắt kinh hoàng nhìn về phía trước. Có thứ gì đó đang theo dõi chúng ta. Tôi và Tư Mặc cùng lúc quay đầu. Giữa làn sương mờ, một chiếc xuồng máy đen xì lướt băng băng về phía chúng tôi, không treo quốc kỳ, không phát tín hiệu, nhưng mang theo một cảm giác chết chóc lạnh ngắt. Cúi xuống, Tư Mặc kéo tôi vào bong trong đúng khoảnh khắc tiếng súng đầu tiên vang lên. Viên đạn sượt qua phần mạn thuyền, găm thẳng vào thùng nước phía sau, làm bật tung cả một mảng gỗ. Tôi thở gấp. Đây không phải là cướp biển. Đây là truy sát có chủ đích. Ai đó đang muốn giết chúng tôi. Người lái tàu hét lên, tôi không biết các người là ai, nhưng đừng kéo tôi vào. Rồi phóng mình xuống biển, bơi về hướng ngược lại, bỏ mặc thuyền trôi dạt giữa làn đạn. Tư Mặc kéo tôi chui vào khoang dưới. Anh siết tay tôi, nghe anh. Có một hòn đảo nhỏ cách đây 2 hải lý. Anh từng chuẩn bị sẵn chốt an toàn ở đó. Chúng ta phải nhảy, bơi. Tôi hoảng. Sóng ở đảo Gió dù không cao, nhưng nước xoáy mạnh. Tin anh chỉ nói thế rồi kéo tôi nhảy xuống. Lạnh buốt, cơ thể tôi như bị hàng ngàn lưỡi dao xiên qua da thịt. Tôi bơi trong vô định, phía sau lưng là tiếng súng, là xuồng máy đuổi sát,
là mùi dầu máy và máu trộn vào nhau. Nhưng cuối cùng, tôi cũng thấy bờ cát. Chúng tôi bò lên bãi đá, kiệt sức, nhưng sống. Đảo gió không có nhà, không có người. Nhưng Tư Mặc dẫn tôi đến một hang đá nhỏ, nơi anh từng chuẩn bị một căn hầm phòng thân, đầy đủ nước ngọt, thức ăn khô và một máy liên lạc vệ tinh. Chúng tôi ngồi đó, ướt sũng run rẩy. Nhưng tôi biết nếu đã đến mức này thì kẻ thù thật sự đã quyết không để chúng tôi trở lại. Tôi hỏi trong hơi thở đứt quãng, là ai, ai vẫn chưa lộ mặt. Tư Mặc nhìn tôi, im lặng, rồi anh rút từ trong chiếc hộp sắt dưới tấm gỗ một phong bì. Anh nói, anh từng nhận một lời cảnh báo, rằng dù anh có chết hay sống, nếu em còn sống, thì sẽ có ngày hắn ta ra tay. Tôi mở phong bì, trong đó là một tấm ảnh cũ. Chụp cha tôi, Lâm Thái Dương, ngồi bên cạnh một người đàn ông mờ mặt, chỉ thấy bóng lưng, nhưng bên tay trái có một vết sẹo kéo dài từ cổ tay đến khuỷu. Một ký hiệu, một chi tiết duy nhất. Tôi run lên, người đó là, Tư Mặc nói khẽ, là cha nuôi của anh, Hạ Kình. Người từng đào tạo anh, cũng là người từng làm việc cho tổ chức ngầm đã khống chế cả hai gia đình chúng ta. Tôi chết lặng. Hạ Kình, cái tên ấy từng được nhắc thoáng qua như một ân nhân cũ của Dịch gia, một nhà tài trợ ẩn danh, một bóng ma trong các thương vụ đen. Tôi không bao giờ ngờ, ông ta là người cuối cùng, đứng sau tất cả. Tôi hỏi, ông ta còn sống? Tư Mặc gật, và ông ta là người muốn giết em. Vì nếu em sống, bí mật của cha em và của chính ông ta sẽ bị lộ. Tôi thở gấp, bí mật gì nữa? Tư Mặc ngừng một lúc, rồi anh nói, từng chữ như đâm vào tim tôi, vì em không chỉ là con gái của Lâm Thái Dương, em là cháu ruột của Hạ Kình. Tôi chết lặng, không còn gì để bấu víu, không còn ranh giới giữa thù, thân, giữa máu, ruột thịt, giữa yêu và nỗi kinh hoàng. Tư Mặc nắm tay tôi thật chặt. Anh không nói sớm, vì anh muốn em chọn yêu anh, chứ không phải yêu một lời dối trá được tô hồng. Tôi lặng im, gió ngoài đảo rít lên như tiếng khóc. Trên trời, sấm bắt đầu đánh. Một cơn bão sắp đến. Và tôi biết, trước khi trời sáng, sẽ còn máu phải đổ. Vì Hạ Kình, cái tên cuối cùng, đã lộ diện, và ông ta không để ai thoát. Chúng tôi ở lại đảo gió 3 ngày. Mỗi đêm trôi qua trong mùi ẩm mốc, tiếng gió lùa và nhịp tim rối loạn. Không ai biết chuyện gì sẽ xảy ra vào lúc trời sáng, nhưng tôi biết một ngày nào đó, bóng tối sẽ phải hiện hình. Và ngày đó là hôm nay. Bình minh vừa ló, sóng biển bỗng nổi lên từng đợt dữ dội bất thường. Tư Mặc lặng người đứng trước cửa hang đá, nhìn qua ống nhòm. Tôi tiến đến bên anh, và rồi tôi cũng nhìn thấy một con tàu lớn, sơn đen, không treo cờ, đang tiến sát đảo với tốc độ chậm rãi. Đó không phải tàu chiến, nhưng cấu trúc cho thấy nó không đến để thương lượng. Là ông ta, Tư Mặc nói. Tôi gật đầu. Trái tim tôi không còn run. Sau khi biết cha tôi chỉ là con cờ trong tay Hạ Kình, tôi hiểu nếu hôm nay tôi không đứng dậy, thì sẽ không bao giờ có ngày mai nào cho tôi, hoặc cho bất kỳ ai tôi yêu. Chúng tôi chuẩn bị sẵn vũ khí, 2 khẩu súng cũ được giấu kỹ trong hầm, một bản đồ nhỏ về các lối ra vào đảo, và một chiếc camera cỡ nhỏ. Thứ tôi mang theo không phải để quay cảnh giết người, mà để ghi lại sự thật. Con tàu thả neo, và một xuồng máy rời khỏi đó, tiến vào bãi đá phía tây. 7 người đàn ông mặc đen bước lên, vũ trang đầy đủ, di chuyển như một biệt đội. Phía sau họ là Hạ Kình. Lão không đội mũ, tóc bạc trắng, đôi mắt như hổ phách chết, không có chút nhân tính. Khi tôi và Tư Mặc xuất hiện từ phía sườn núi, ông ta đã đứng chờ, như thể biết trước chúng tôi sẽ không bỏ chạy. Vãn Hy, giọng ông ta trầm thấp, gần như ân cần. Cuối cùng, cháu cũng lớn. Tôi nắm chặt khẩu súng. Và ông cuối cùng cũng chịu ló mặt. Hạ Kình bật cười. Cháu không giỏi kiên nhẫn như cha cháu. Nhưng, may là cháu vẫn mang một nửa dòng máu ta. Thông minh lì lợm, và biết khi nào cần bắn. Tôi bước lên một bước. Tôi không bắn. Tôi để ông nói. Để mọi người đều biết ông là ai. Để mọi thứ ông gây ra không còn là bóng ma nữa. Tôi giơ chiếc camera lên, nhấn nút.
đèn đỏ sáng. Gió cuốn tóc tôi tung lên, và trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy Tư Mặc lặng lẽ rút súng ra phía sau. Hạ Kình nhìn camera, rồi nhìn tôi, đôi mắt nhíu lại. Cháu định để cái này cho thiên hạ xem sao? Cháu nghĩ chúng quan tâm đến sự thật à? Hay chỉ muốn thấy máu? Tôi đáp, tôi không cần ai thương hại. Tôi chỉ cần ông không còn khả năng làm thêm bất kỳ đứa trẻ nào mồ côi vì tham vọng của ông nữa. Ông ta cười lạnh. Ta từng yêu mẹ cháu. Đó là lý do ta không giết cha cháu. Nhưng ông ta phản bội ta, giao dịch với cảnh sát, dẫn đường cho bên tình báo. Hắn nghĩ có thể thoát. Nhưng ta chỉ cần kéo một quân bài là cháu để hắn im miệng. Tôi nghẹn họng. Ông đã bắt cóc tôi, năm 12 tuổi, để đe dọa ông ấy. Không, ông ta chậm rãi. Ta nuôi cháu 6 tháng. Trong một trại huấn luyện, dạy cháu bắn, dạy cháu sống sót. Nhưng rồi ông ta cầu xin, và ta trả cháu về. Không phải vì ông ta, mà vì ánh mắt của cháu khi nhìn ta. Ánh mắt đó giống y như mẹ cháu. Tôi run người. Tôi không nhớ. Tôi đã bị xóa ký ức về những tháng ngày ấy. Nhưng giờ, từng mảnh đang trở về. Những đêm tôi mơ thấy tiếng súng, giọng nói lạ dạy tôi đừng khóc nếu ngã. Bóng dáng một người đàn ông bế tôi khỏi vũng bùn lạnh, là ông ta. Tôi nói, ông có thể giết tôi hôm nay, nhưng ông không thể giết được sự thật nữa. Hạ Kình bật cười. Nhưng giây sau đó, tiếng súng nổ. Một trong đám người phía ông ta gục xuống. Tư Mặc đã ra tay. Trận đấu bắt đầu. Đạn bắn ra từ hai phía. Tôi và anh chạy dọc theo sườn núi, nấp sau các phiến đá, bắn trả. Tôi chưa từng nghĩ mình sẽ cầm súng giết người, nhưng khi máu trào qua giày, khi tiếng hét vang lên như địa ngục, tôi hiểu đây không còn là sống, mà là quyền được tồn tại. 2 trong số 7 tên vệ sĩ bị bắn hạ. Tư Mặc trúng một viên sượt qua vai. Tôi kéo anh vào một gốc cây, băng bó vội. Nhưng anh lắc đầu, không sao. Tiếp tục, chúng tôi tiến dần lên đỉnh núi, nơi Hạ Kình đang lùi về. Nhưng ông ta không chạy. Ông ta đứng chờ, tay rút ra khẩu súng bạc. Tư Mặc, ông ta nói, ngươi từng là đứa giỏi nhất trong lứa. Ta đã huấn luyện ngươi, dạy ngươi giết không cần chớp mắt. Giờ, ngươi định phản ta vì một đứa con gái sao? Tư Mặc đáp, tôi phản ông, vì tôi không muốn trở thành ông. Hạ Kình cười lớn, vậy để ta giúp ngươi giải thoát. Tiếng súng vang lên, nhưng tôi đã bắn trước. Viên đạn cắm vào bả vai Hạ Kình, khiến ông ta gục xuống. Tư Mặc lao tới, giằng lấy súng ông ta, dí vào trán. Nhưng tôi kịp giữ tay anh lại. Đừng, tôi nói, đừng để ông ta kéo anh xuống hố nữa. Hạ Kình cười đau đớn. Giết ta đi, nếu không, các ngươi sẽ không bao giờ được yên. Tôi bước tới nhìn ông ta, ông nhầm rồi. Ông chết đi, chúng tôi càng đau. Nhưng nếu ông sống, để cả thế giới biết ông là gì, thì đó mới là cái chết thật sự. Chúng tôi gọi trực thăng. Vài giờ sau, lực lượng đặc nhiệm quốc tế đến. Hạ Kình bị áp giải. Tôi giao đoạn ghi hình cho bên điều tra. Những bằng chứng bị chôn vùi suốt 2 thập kỷ, cuối cùng được phơi sáng. Mẹ tôi được minh oan. Cha tôi được ghi danh là người tố cáo. Và tôi được trả lại một cuộc đời. Hôm ấy, biển yên. Trên bờ cát của đảo Gió, tôi và Tư Mặc đứng bên nhau, máu thấm vạt áo, tóc rối, nhưng mắt sáng. Tôi hỏi anh, chúng ta sẽ sống sao đây? Anh mỉm cười, không cần phải sống cho ai. Chỉ cần sống, không giấu giếm nữa. Tôi gật đầu. Lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, tôi ngẩng mặt đón nắng. Không còn bóng cha, không còn oán thù, không còn những lời hứa gãy giữa máu. Chỉ có ánh sáng, cuối cùng cũng trở lại. Và tôi biết, từ hôm nay, tôi không còn là cô dâu của một cuộc hôn nhân giả dối. Tôi là người đã tự chọn tình yêu, dù nó được sinh ra giữa máu, nhưng sẽ sống bằng ánh sáng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ.